Người phụ nữ mang thai 8 tháng này đã bóp nát chiếc cốc, chỉ vì người bạn thân nhất của cô ấy nói với cô ấy rằng, tôi mang thai rồi, là con của chồng cậu. Ji-ung tự tát mình và hy vọng, chỉ là mình đang nằm mơ. Sau đó còn tự dội nước lên đầu mình, để cho bản thân có thể tỉnh táo hơn một chút, nhưng mà đối diện với người bạn thân nhất ở trước mặt, vẫn không ngừng khiêu khích. Mình biết là mình có lỗi với cậu, cũng cảm thấy rất hổ thẹn. Người chồng rất nhanh đã đến và kéo cô ấy đi, sau đó đưa Ji-ung về nhà. Ji-ung vẫn còn một tia hy vọng, cô hỏi chồng, tất cả những điều này có phải là thật không? Jae-wook quỳ xuống và nói đó chỉ là chuyện ngoài ý muốn, rồi cầu xin vợ tha thứ. Jae-wook ôm cô ấy vào lòng và nói, cả đời này chỉ yêu mình cô. Ji-ung liền đẩy người chồng ra và đuổi anh ta ra khỏi nhà. Cả đời này anh đừng hòng gặp lại con, đến chết tôi cũng không cho anh gặp con. Trái tim của Ji-ung dường như tan nát, cô lặng lẽ quay người rời đi. Biết được Ji-ung và Jae-wook đang cãi nhau, cô nàng đa mưu Na Kyung đến tìm người cha tài phiệt của Jae-wook. Na Kyung quỳ xuống và cầu xin, hy vọng ông ấy có thể chấp nhận mối quan hệ với Jae-wook. Còn nói rằng mình học chuyên ngành luật thương mại, sẽ giúp ông giải quyết chuyện khủng hoảng công ty. Cô ta nói, cho dù có như thế nào đi nữa, cô cũng sẽ cố hết sức giúp công ty vượt qua khó khăn. Lần này, ông đã bị Na Kyung thuyết phục. Nhưng ông trời lại không đứng về phía cô gái đa mưu túc trí này. Con đường rộng mở của Na Kyung cũng không được bao lâu. Đột nhiên cô bị đau bụng, một vệt máu chảy xuống bắp chân. Cái thai khó khăn lắm mới có được, nhưng kết cục lại bị sảy thai. Chớp mắt đã 6 năm trôi qua. Hôm nay là lễ kỷ niệm 100 tập chương trình mà Ji-ung làm MC, được phát sóng trên tất cả các kênh truyền hình. Trong lúc Jae-wook đưa Na Kyung đến khám tại bệnh viện, vô tình nhìn thấy chương trình này, dường như anh đã nhận ra cậu bé đó chính là con của mình và Ji-ung. Bây giờ nó đã lớn vậy sao? Ji-ung bây giờ cũng đã có gia đình riêng của mình. Buổi lễ kỷ niệm kết thúc, cả nhà vui vẻ ra về. Sau khi Min Ho đi lấy xe thì Ji-ung phát hiện trên quần áo có vết máu, ngẩng đầu lên thì phát hiện con trai mình đang chảy máu mũi, sau đó ngất đi trong vòng tay của Ji-ung. Cậu bé được đưa đến bệnh viện. Sau một hồi kiểm tra thì phán đoán ban đầu của bác sĩ là do vận động quá mức, còn kết quả cụ thể thì phải chờ vài ngày nữa. Những lo lắng trong lòng của Ji-ung tạm thời được giải tỏa. Nhưng hôm nay cũng thật trùng hợp, kể từ lần sảy thai đó, Na Kyung không đậu thai dù chỉ một lần, chỉ một chút động tĩnh thôi cô ấy liền nghĩ là có rồi, nhưng mà màn hình siêu âm không hiển thị gì. Ở bên này gia đình Ji-ung đang chờ thang máy, liền đụng mặt với Jae-wook và Na Kyung. Cảnh tượng vô cùng bối rối và khó xử, bản tính cha con khiến Jae-wook nhanh chóng nhận ra, đứa bé trước mặt này chính là con của mình. Na Kyung chủ động chào hỏi Ji-ung, nhưng Ji-ung không nói một lời nào. Khi ra khỏi thang máy, nhìn đứa con đang dần rời xa, Jae-wook vô thức muốn đi theo, nhưng Na Kyung đã ngăn anh ta lại. Chú ấy nãy giờ cứ nhìn con chằm chằm. Nhưng Ji-ung không giải thích điều gì cho con, mà thúc giục chồng nhanh lái xe rời khỏi đây. Na Kyung sau khi quay lại công ty, liền tìm đến văn phòng của bố chồng. Hóa ra ông ấy đã biết cô bị vô sinh, ông ấy yêu cầu Na Kyung bằng mọi giá phải cướp con của Ji-ung về đây thừa kế gia nghiệp. Ngày hôm sau, Ji-ung đến bệnh viện. Bác sĩ nói với cô ấy một tin tức như sét đánh ngang tai. Con trai Hyun-woo được chẩn đoán là mắc bệnh bạch cầu, cần phải cấy ghép tủy xương, nhưng mà sau khi kiểm tra, nhóm máu của Ji-ung lại không phù hợp. Không còn cách nào khác, cô ấy chỉ có thể liên lạc với cha ruột của con là Jae-wook. Nhưng mà tin nhắn đã bị người bạn thân Na Kyung xem được, cô ấy không nghĩ ngợi gì mà xóa đi. Sau khi không thấy Jae-wook trả lời, cô lại một lần nữa gọi điện đến văn phòng của Jae-wook. Sau 6 năm đây là lần đầu tiên vợ cũ gọi điện cho anh ta. Jae-wook hào hứng đi ra ngoài, đến quán cà phê nơi hẹn gặp, anh mới biết được con trai mình bị ung thư máu. Ji-ung muốn anh ấy đến bệnh viện để kiểm tra, xem tủy có phù hợp với con trai không. Mà Na Kyung lúc này từ cấp dưới biết được, Jae-wook vừa vội vàng rời đi, cảm thấy có điều gì đó kỳ lạ. Quả nhiên nhìn thấy Jae-wook và Ji-ung đang đi cùng nhau, Na Kyung nhanh chóng đuổi theo sau, nhưng chỉ thấy họ đã lên xe rồi rời đi. Sau khi đến bệnh viện lấy máu, cần đợi vài ngày mới có kết quả. Sự phản bội 6 năm trước cứ như mới xảy ra hôm qua. Jae-wook muốn đưa cô về, nhưng Ji-ung không muốn mọi chuyện rắc rối, thế là tự mình bắt xe quay về công ty. Không ngờ rằng Na Kyung đã chờ sẵn ở đây, nói rằng mình đã là vợ hợp pháp của Jae-wook và cảnh cáo Ji-ung cách xa chồng mình ra. Hôn nhân là một thứ rất dễ vỡ như là một tấm kính vậy. Ji-ung nói Jae-wook là cha của đứa bé, đó là chuyện không thể thay đổi được. Na Kyung đe dọa nói, sẽ giành lại quyền nuôi con. Cô ấy rất giỏi trong những vụ kiện như thế này, vì cô ta đã từng là học chuyên ngành luật sư. Hóa ra lúc trước trong khi họp gia đình, bố chồng đã từng nói, phải đưa đứa bé quay về và trở thành người thừa kế. Đối mặt với hạng người như thế này, Ji-ung quyết định sẽ không nhẫn nại nữa. Người gây ra tội thì không cách nào quên được. Cô cút đi. Ji-ung rời đi để lại Na Kyung đứng đó. Mấy ngày sau có kết quả xét nghiệm của Jae-wook, bác sĩ nói vẫn không hợp với Hyun-woo. Ji-ung đau khổ cầu xin bác sĩ tìm ra giải pháp. Bác sĩ đề nghị cô ấy sinh thêm một đứa bé nữa, sau đó sử dụng cuống máu rốn để ghép tủy. Nghe xong lời này, hai người liếc mắt nhìn nhau. Tại sao lúc đó anh lại phản bội tôi? Hyun-woo của tôi phải làm sao đây? Sau một hồi khóc lóc, Ji-ung liền ngất đi. Jae-wook liền ôm cô ấy đến tìm bác sĩ. Nhìn thấy Ji-ung đang hôn mê, Jae-wook nhớ về những ký ức ngọt ngào trước kia, nhưng tiếc là không thể quay lại được nữa.
Lúc này Na Kyung gọi điện thoại đến, hỏi anh đang ở đâu. Jae-wook chỉ nói là đang ở bệnh viện rồi lập tức cúp máy. Khi anh ấy quay lại phòng bệnh thì không còn thấy Ji-ung đâu nữa. Y tá nói Ji-ung đã xuất viện rồi, biết là vợ cũ không định tha thứ cho mình. Jae-wook càng hối hận hơn. Ji-ung cả thể xác lẫn tinh thần đều kiệt quệ. Cô đến tiệm may của mẹ, cứ nghĩ là sẽ được mẹ an ủi, nhưng cô luôn bị mẹ phàn nàn về việc ly hôn. Trách cô ấy nếu chỉ vì chồng ngoại tình một lần mà đã đòi ly hôn, thì đời này làm gì có ai mà không phải ly hôn cơ chứ. Ji-ung chỉ có thể rời đi trong cô đơn. Người mẹ đuổi theo và hỏi Ji-ung, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Chỉ là Hyun-woo bị ốm, không dám nói thằng bé bị ung thư máu. Người mẹ lại bắt đầu phàn nàn nói, cô chỉ biết lo cho công việc mà bỏ mặc con cái, có thời gian đến đây khóc lóc, không bằng về nhà chơi với con còn tốt hơn. Ji-ung vừa đau lòng vừa tuyệt vọng, những giọt nước mắt bất lực cứ lăn dài trên má. Cô ấy đến trung tâm hiến tặng tủy xương, nhưng không thể tìm được tủy xương thích hợp. Người phụ nữ này mưu mô đáng sợ, 6 năm trước cướp chồng của bạn thân, bây giờ thì cướp luôn con của bạn thân. Cô ấy đe dọa Ji-ung là sẽ kiện quyền giám hộ của cô, muốn Ji-ung để danh tính người giám hộ chuyển qua cho chồng. Ji-ung đương nhiên không đồng ý giao con trai mình cho người phụ nữ không có liêm sỉ này. Đừng có động vào con trai tôi, đừng có động vào một sợi tóc của thằng bé. Na Kyung không ngừng dùng lời nói khiêu khích. Ji-ung lại một lần nữa phải nhẫn nhịn. Cô là phụ nữ đã có chồng, lại muốn đi giật chồng người khác. Cô nghĩ tôi không làm được ư? Ngày hôm sau Ji-ung đang chuẩn bị đi lên nhận giải, thì người đại diện vội vã đi vào thông báo. Hóa ra là Na Kyung đem những lời Ji-ung nói hôm qua, cắt câu lấy nghĩa đăng lên mạng. Điều này khiến Ji-ung, một người của công chúng bị cuốn vào vòng xoáy dư luận. Người đại diện khuyên cô ấy đưa ra một tuyên bố để giải thích, nhưng Ji-ung không muốn để chồng cũ của mình dính vào chuyện này. Chuyện này cô ấy sẽ tự mình chịu. Chị gái của Jae-wook biết được chuyện này, thì rất khinh thường hành động này của Na Kyung. Vì vậy muốn đến khuyên nhủ cô em gái, nhưng Na Kyung đâu có phải dạng vừa. Khi hai người đang to tiếng cãi nhau, Jae-wook ở ngoài cửa đã nghe thấy tất cả. Jae-wook hỏi vì sao cô phải làm vậy. Na Kyung nói rằng đó là mệnh lệnh của bố chồng, cô chỉ có thể làm theo. Nếu cô tiếp tục làm như thế, thì tôi sẽ viết giấy ly hôn. Nói xong, anh rất bực tức mà rời đi. Nhìn xe của chồng rời đi trong vội vã, Na Kyung có chút hoảng sợ. Suốt chặng đường Jae-wook liên hệ với Ji-ung, nhưng không thể liên lạc được. Cho đến khi nhận được đoạn tin nhắn, anh ta vội vã chạy đến bệnh viện. Hóa ra Hyun-woo bị sốt cao, đã được đưa vào phòng chăm sóc đặc biệt. Nhìn thấy Ji-ung trước mặt đau lòng khóc lóc, Jae-wook cũng vô cùng hối hận. Cùng lúc đó chồng của Ji-ung cũng vội vã chạy đến. Thấy sự xuất hiện của Jae-wook khiến anh cảm thấy khó chịu. Tôi hy vọng anh không xuất hiện trước mặt vợ tôi nữa. Jae-wook chỉ có thể liên tục xin lỗi. Lúc này mẹ của Ji-ung cũng nhanh chóng chạy tới. Khi nhìn thấy người con rể cũ liền mắng một trận, thậm chí còn nhổ một bãi nước bọt vào mặt anh ta. Người mẹ vừa khóc vừa trách con gái. Ji-ung nói tự mình sẽ cứu Hyun-woo, nhưng mà tủy xương cha mẹ ruột cũng không hợp, thì kiếm ở đâu tủy xương thích hợp. May thay ông trời thương xót, Hyun-woo đã qua giai đoạn nguy hiểm. Ji-ung nắm lấy tay con trai, trong lòng đã âm thầm đưa ra quyết định. Cô ấy tìm Jae-wook, người đã chờ đợi bên ngoài bệnh viện suốt một đêm, nói với anh ta sẽ nghe ý kiến của bác sĩ, cùng Jae-wook sinh thêm một đứa nữa, sau đó lấy cuống máu rốn để cứu Hyun-woo. Min-ho đi lên lầu thì bắt gặp cảnh tượng này. Nhưng khi Min-ho đi xuống dưới thì không thấy hình dáng của Ji-ung đâu nữa. Anh đi khắp nơi để tìm vợ, thì thấy cô ấy ở khoa phụ sản, đang hỏi y tá một tập tài liệu gì đó. Min-ho đi lại và cũng xin một bản, sau khi mở ra xem, thì mới biết đó là thông tin của thụ tinh nhân tạo. Min-ho cảm thấy rất đau lòng. Anh thẫn thờ quay lại phòng bệnh, Ji-ung nhìn thấy chồng, cô cảm thấy vô cùng tội lỗi. Sau khi Jae-wook trở về nhà, người chị khuyên anh nói chuyện đứa bé bị bệnh với bố mẹ và vợ. Nhưng Jae-wook lại không muốn làm điều này. Lúc này Na Kyung kích động chạy tới nói, mình vừa nhận được điện thoại của trung tâm điều trị, chúng mình vẫn có hy vọng có thai. Nhưng Jae-wook lại không có bất cứ phản ứng gì, chỉ nói vài câu lấy lệ sau đó về phòng. Cô liên tục trách anh, vì sao ngay một câu quan tâm anh cũng không nói được. Lúc này người Oh Shin theo lệnh bố, đến gọi hai người về nhà. Hóa ra bố chồng trách móc Na Kyung làm việc chậm trễ, muốn ra tòa càng nhanh càng tốt, họ muốn nhanh chóng gặp cháu trai. Mặc dù Jae-wook đã nhiều lần nhấn mạnh rằng đứa bé bị bệnh, nhưng không thể ngăn cản Na Kyung đổ thêm dầu vào lửa. Trong lúc bối rối, chị gái của Jae-wook đã giúp em trai mình nói ra sự thật, cháu trai bị bệnh ung thư máu. Vợ mình lại muốn có con với chồng cũ. Min-ho đã rất sốc khi nghe được tin này. Anh ấy lấy ra tờ quảng cáo thụ tinh nhân tạo, nếu em đang nói về điều này, thì anh không thể sống với em được nữa. Sau đó ném tờ quảng cáo lên sofa, tức giận trở về phòng ngủ. Ji-ung nhẹ nhàng tựa vào lưng chồng nói rằng, nếu thiếu Hyun-woo, mình không thể sống được. Vậy em muốn đứa thứ hai để làm gì? Dùng cuống máu của đứa bé mới có thể cứu được thằng bé. Vậy có công bằng với đứa bé ấy không? Nhưng Ji-ung lúc này không thể nghĩ nhiều nữa. Cô sẵn sàng đánh đổi mọi thứ để cứu Hyun-woo. Là một người đàn ông, anh ấy không thể chịu đựng được nữa. Min-ho đẩy Ji-ung xuống nói, nếu em nói muốn có con thì cứ sinh con với anh đi. Anh có thể giả vờ không biết, nhưng bây giờ biết rồi, em nói anh phải làm sao đây? Bên này, Na Kyung cũng nhận thấy có điều gì đó sai sai. Nếu đã biết con trai mình mắc bệnh ung thư máu, tại sao chồng vẫn không mất đi hy vọng?
Trong lúc trò chuyện với một đồng nghiệp, nghe được người hiến tặng có tỷ lệ thành công cao nhất là anh chị em cùng cha mẹ sinh ra. Mặc dù Na Kyung nói không tin chồng mình lại làm chuyện nực cười như vậy, nhưng cô vẫn có một chút khó chịu. Đêm đó về nhà, Na Kyung giả vờ bình tĩnh, cố ý hỏi Jae-wook giờ phải làm sao. Có phải muốn có đứa con thứ hai với Ji-ung không? Jae-wook cũng thành thật, nói đó là cách duy nhất bây giờ. Sau khi xác nhận những nghi ngờ trong lòng, Na Kyung đột nhiên nổi giận, anh không thể làm điều này mà không có sự cho phép của em. Pháp luật không cho phép thụ tinh nhân tạo. Jae-wook đối với sự tức giận của vợ mà nói, đã quá quen thuộc, anh chỉ lặng lẽ đi vào phòng ngủ. Na Kyung lúc này như phát điên sau 6 năm lạnh nhạt, Jae-wook giờ cũng cảm thấy xấu hổ, liền hỏi cô ấy muốn gì. Na Kyung lớn tiếng nói, cô chỉ muốn một gia đình hạnh phúc nên muốn Jae-wook suy nghĩ, Ji-ung có thực sự quan trọng như vậy không? Ngày hôm sau, Na Kyung giữ hy vọng cuối cùng của mình, đến phòng khám phụ khoa để kiểm tra. Nhưng kết quả là bị suy buồng trứng sớm, dẫn đến thời kỳ mãn kinh sớm. Vậy có nghĩa là cả đời này cô không thể có thai. Na Kyung không thể chấp nhận sự thật, nhìn thấy những người phụ nữ mang thai đi đi lại, nhớ lại lời nguyền rủa trước đây của Ji-ung. Cô sẽ không có một giây phút nào có được hạnh phúc. Cả đời cô sẽ chìm trong tuyệt vọng. Nghĩ đi nghĩ lại, cô ta quyết định gặp mặt Ji-ung. Cô đồng ý để bọn họ thụ tinh nhân tạo, nhưng trước khi sinh đứa bé, bắt buộc phải giao quyền nuôi dưỡng Hyunwoo cho Jae-wook. Nhưng Ji-ung nhất định không đồng ý, cô hận người phụ nữ ở trước mặt này. Ji-ung về đến nhà, ngôi nhà hạnh phúc trước đây bây giờ không còn nữa. Cô ấy lấy tiền tiết kiệm của con trai ra, hồi tưởng về những ký ức tốt đẹp, sau đó quỳ xuống khóc thảm thiết. Cô ấy không muốn đem đến thêm đau thương. Nói với Jae-wook, cô ấy từ bỏ ý định thụ tinh nhân tạo. Họ cùng nhau xem ảnh từ nhỏ đến lớn của Hyunwoo, từng bước đưa cho Jae-wook xem. Sau đó nói với Jae-wook, không biết Hyunwoo có thể trụ được bao lâu, nhưng mà anh cần nhớ rằng thằng bé từng tồn tại trên thế giới này. Ngay khi Ji-ung vừa đứng dậy rời đi, Jae-wook chạy đến và ôm cô lại. Họ bỏ hết những định kiến ở phía sau và đến khách sạn. Jae-wook nhẹ nhàng lau đi giọt nước mắt trên khóe mắt Ji-ung và nhẹ nhàng ôm lấy cô ấy. Nhưng Ji-ung lại không chấp nhận, cô cảm thấy như thế rất có lỗi với người chồng hiện tại. Chuyện này dừng ở đây thôi. Ji-ung như người mất hồn, mẹ thấy cô như thế, hỏi cô ấy có thể cứu Hyunwoo bằng cuốn máu rốn không. Ji-ung nói đừng đề cập tới vấn đề này nữa. Mặc dù rất muốn cứu con trai, nhưng không thể làm như thế, sẽ gây tổn thương cho chồng cô. Nhưng mà mất đi con trai thì sống thế nào đây? Nếu muốn chết thì chết cùng nhau đi. Bên này Na Kyung vẫn không từ bỏ dã tâm, cô ta biết Jae-wook vừa mới gặp Ji-ung, liền hỏi anh ta suy nghĩ như thế nào rồi. Lúc này Jae-wook mới biết là Na Kyung khiến Ji-ung làm ra chuyện này, muốn cô ấy giao con cho Na Kyung nuôi, thảo nào cô ấy mới từ bỏ việc sinh đứa con thứ hai. Na Kyung cho rằng Ji-ung muốn lợi dụng đứa con thứ hai để buộc mình phải ly hôn, sau đó trở lại cướp vị trí hiện tại của mình. Jae-wook cảm thấy cô ấy thật vô lý, quay người lại và bước ra khỏi nhà bỏ mặc sự la hét của người vợ. Trong bệnh viện, Minho đang ở cùng Hyunwoo. Đứa con trai đột nhiên hỏi anh, con sắp chết sao? Minho sững sờ một lúc. Hyunwoo nói, cậu bé có một hộp tiền tiết kiệm ở dưới gầm giường, ở trong đó có tiền dùng để mua quà sinh nhật cho mẹ, con muốn nhờ cha hoàn thành nguyện vọng, bảo vệ mẹ thật tốt. Minho đau lòng không cầm được nước mắt. Món quà sinh nhật tự mình mua thì mới có ý nghĩa. Bố sẽ cùng con đi mua. Anh ấy nhớ lại lần đầu gặp Ji-ung và sau này đã trở thành người nhà, nhớ về cuộc sống đẹp đẽ tràn đầy hạnh phúc trước đây, anh không kìm được cảm xúc mà đau khổ tột cùng. Anh ấy không cách nào chấp nhận được sự ra đi của Hyunwoo, thế là gọi điện thoại cho Ji-ung nói, gần đây đã nhận được một dự án, sắp tới sẽ phải thường xuyên làm việc và không thể về được. Anh chấp nhận thụ tinh nhân tạo. Câu nói này mỗi khi gặp mặt trực tiếp đều không nói được, giờ cuối cùng anh cũng có thể nói ra, có lẽ đây là trách nhiệm mà bất cứ người làm bố nào cũng phải làm. Ngày hôm sau người mẹ đến bệnh viện thăm Ji-ung. Năm đó khi anh trai Ji-ung gặp chuyện ngoài ý muốn, mẹ luôn sống trong sự đau khổ, mẹ nói với Ji-ung, con nhất định phải bảo vệ tốt con trai của mình. Mẹ muốn Ji-ung không từ bỏ, có cơ hội nào cũng phải nắm lấy. Ji-ung lấy chiếc bánh mẹ đem tới, xúc từng miếng cho vào miệng, ngọt ngào trong miệng nhưng không giấu được đắng cay trong lòng. Ji-ung nắm tay con trai mình, cô luôn nghĩ về những lời của Na Kyung khi đàm phán. Lúc này Hyunwoo tỉnh dậy, nói với mẹ rằng muốn về nhà. Ji-ung lập tức cảm thấy nhẹ nhõm, bỏ qua những định kiến, không có gì có thể ngăn cản cô ấy cứu con trai mình. Theo như kế hoạch thụ tinh nhân tạo, Jae-wook cũng đến bệnh viện hiến tinh trùng, Ji-ung thành công mang thai đứa bé thứ hai. Na Kyung tìm đến Jae-wook muốn anh ta thực hiện lời hứa trước đây. Jae-wook khuyên cô đừng tự đẩy bản thân đến đường cùng, nhưng Na Kyung đã không còn đường lui, cô phải có con thì mới có thể có vị trí trong gia đình. Jae-wook đành phải làm theo, nói với bố mẹ là vợ mình đã mang thai 8 tuần. Lúc này căng thẳng của Na Kyung mới trở nên nhẹ nhõm. Cả gia đình rất vui mừng, chỉ có người chị gái nghĩ rằng có gì đó không ổn, 80% là có bí mật. Đây là con cóc vàng có giá trị 6 tỷ, bố mẹ chồng định tặng cho cô con dâu đang mang thai. Khi vào phòng con dâu thì phát hiện ra bằng chứng giả mang thai của Na Kyung. Lúc đó Jae-wook vừa về đến nhà, nhìn thấy mẹ mình đang đứng ôm cái bụng giả, liền đem sự thật nói hết cho mẹ. Người mẹ liền khiển trách con trai không nên giấu giếm bố mẹ,
còn nói với tính cách của Na Kyung, bây giờ phải chăm sóc thật tốt. Nhưng nếu sau này cô ta thực sự có con thì làm sao? Không còn cách nào, Jae-wook đem việc Na Kyung bị suy buồng trứng sớm, không thể có thai nói cho mẹ biết. Cô ta phải có được con thì mới lấy được cổ phần của công ty. Jae-wook nói, Na Kyung sẽ nuôi dạy tốt đứa bé này, vì Na Kyung biết đây là cách duy nhất. Ngày hôm sau, Na Kyung gặp Ji-ung, lấy ra một bản thỏa thuận, cô ta sợ Ji-ung có một ngày đổi ý, quay lại đòi quyền nuôi con. Ji-ung cảm thấy không cần phải ký, vì cô ấy khẳng định Na Kyung sẽ nuôi dạy con tốt. Na Kyung hỏi cô ta lấy đâu ra tự tin đó. Bởi vì đó là cách duy nhất để cô có được cổ phần công ty. Na Kyung cũng không ép nữa, cầm bản thỏa thuận lên xé nát. Sau đó yêu cầu là được chạm vào đứa bé. Chúng ta 1 tháng nữa là gặp nhau rồi. Chăm sóc tốt cho nó. Tất cả mọi thứ đều đang phát triển theo hướng tốt đẹp, mà ở bên này Minho và khách hàng đang nói chuyện, biết được những công trình mà gần đây nhận được đều do Jae-wook giúp đỡ. Nếu không chỉ dựa vào công ty nhỏ của anh ấy, thì không thể nào nhận được những công trình lớn như thế. Thông tin này đã chạm vào lòng tự tôn của Minho, anh ta tìm Jae-wook hỏi tại sao lại làm thế. Jae-wook giải thích, đó chỉ là một chút tâm ý của mình, có thể giúp được chút ít gì thì giúp. Minho cảm thấy rất phẫn nộ. Anh nghĩ mình là bố của Hyun-woo, nên anh mới thương hại cho tôi sao? Jae-wook xin lỗi vì đã thiếu cân nhắc. Minho để lại tiền thanh toán và lặng lẽ rời đi. Anh ấy buộc mình phải tươi cười khi về nhà. Quan hệ vợ chồng trong quá khứ giờ chỉ có thể nhìn nhau cười ngượng ngùng. May thay vẫn có Hyun-woo nhớ người bố dượng của mình, ôm anh ấy. Cái ôm ấy đã an ủi trái tim đầy tổn thương của Minho. Anh ấy lấy lý do công ty có nhiều dự án mới nên quay lại tăng ca. Ji-ung hiểu anh ấy không muốn đối mặt với chính mình. Minho đề nghị sau khi Hyun-woo sinh con thì rời khỏi Seoul. Nhìn thấy biểu cảm của Ji-ung, Minho bước ra khỏi nhà với cảm giác cô đơn. Ji-ung vội vàng đuổi theo nhưng chỉ thấy bóng lưng đã khuất của Minho. Cũng lúc này, Ji-ung cảm thấy nhói đau ở bụng. Cô viết cho người mẹ đã đi ra ngoài mua đồ ăn một mẩu giấy, muốn bà ấy chăm sóc tốt cho Hyun-woo, sau đó bắt xe đến bệnh viện. Jae-wook đang ngủ thì nhận được điện thoại của Ji-ung. Tôi đã hứa với Chúa, đời này sẽ không gặp lại đứa bé này nữa. Ji-ung dưới sự giúp đỡ của bác sĩ thành công sinh ra một đứa bé trai, nhưng cô ấy chỉ kịp liếc mắt, không kịp ôm đứa trẻ một cái rồi từ từ nhắm mắt lại. Đứa bé vừa sinh ra đã lập tức được chuyển đi cho Na Kyung. Cả gia đình nhà chồng và Na Kyung đều rất vui mừng. Mà Ji-ung đang dần dần mất đi dấu hiệu sinh tồn. Sau khi được các bác sĩ cố hết sức cấp cứu, cô ấy nằm hấp hối trên giường bệnh, chỉ có mẹ cô ấy ôm lấy đôi chân lạnh ngắt của cô ấy, cầu xin cô ấy tỉnh lại. Đối lập lại là cảnh hạnh phúc của gia đình tài phiệt kia. Người ông ôm cháu trai của mình và nói, gia đình này sau này sẽ là của đứa trẻ, còn Na Kyung thì giữ được thân phận con dâu tài phiệt. Jae-wook đứng bên ngoài phòng bệnh, nhìn thấy mẹ Ji-ung đang ôm con gái khóc lóc, ngay lập tức cũng không kìm được mà ôm đầu khóc. Mẹ của Ji-ung liền đi tới xin Jae-wook, mang đứa bé tới để Ji-ung cảm nhận được sự ấm áp của đứa bé, không chừng có thể tỉnh lại. Cậu muốn để con gái tôi chết 2 lần sao? Jae-wook về đến nhà không để ý đến Na Kyung, đi thẳng đến phòng ôm đứa bé lên nói, Ji-ung bây giờ đang rất cần đứa bé này. Na Kyung đương nhiên không để anh ta ôm đứa bé đi. Jae-wook nói, nếu cô còn ngăn cản, sẽ lập tức nói đứa bé không phải cô sinh. Sau đó đẩy ngã Na Kyung, khi đặt đứa bé bên cạnh Ji-ung, nhịp tim cô đã trở lại bình thường. Jae-wook quỳ xuống và nói, bản thân nhất định sẽ để cho đứa bé vui vẻ lớn lên. Anh yêu em Ji-ung, mãi mãi yêu em. Vào lúc này, cô ấy nằm mơ thấy một đứa bé ở phía sau gọi cô là mẹ. Cô ấy nhớ ra bản thỏa thuận của bản thân, cuộc đời này sẽ không gặp lại đứa bé, nhưng không có cách nào cắt bỏ được mối quan hệ máu mủ. Nằm trên giường bệnh, cô ấy chảy những dòng nước mắt đau đớn. Sau khi hồi phục, Ji-ung nghe đề nghị của chồng, rời khỏi Seoul. Hyun-woo đặt tay lên bụng mẹ hỏi, mẹ ơi, em trai đi đâu rồi? Ji-ung nói với cậu bé, em trai luôn luôn ở trong tim chúng ta. Đông đi hè đến, 10 năm chớp mắt trôi qua. Hyun-woo đã trở thành một thiếu niên đẹp trai, Ji-ung cũng tận hưởng cuộc sống bình yên với chồng. Ngày hôm đó Hyun-woo về đến nhà, cởi khẩu trang ra thì thấy có máu mũi, sợ bị bố mẹ phát hiện, cậu bé ôm mũi chạy vào nhà vệ sinh. Đến tối, anh trò chuyện với cô gái anh yêu thầm là Hiso. Hiso hỏi điều ước của anh là gì? Hyun-woo im lặng một lúc, nguyện vọng của anh là có thể sống đến năm 20 tuổi. Nhưng sợ Hiso lo lắng, anh đã xóa tin nhắn đã viết. Quan hệ huyết thống là một thứ gì đó rất kỳ diệu. Hyun-woo rất thích thiết kế công trình, nên đã báo danh vào khoa kiến trúc của một trường ở địa phương. Giáo viên tình cờ là bạn của Jae-wook, đương nhiên sự trùng hợp này chắc chắn có sự nhúng tay của Jae-wook. Anh ấy đi theo Hyun-woo tan học đang về nhà, chủ động dừng lại bên Hyun-woo, giáo viên muốn cậu bé với bạn mình chào hỏi. Chào ngài. Chào cậu. Cứ như thế, đây là lần đầu tiên anh nói chuyện với con trai, trong lòng anh cảm thấy vô cùng hỗn độn. Từ khi có cháu trai Jun Seo, công ty của ông ngày càng phát triển. Còn Na Kyung, nhờ vào con trai mà địa vị trong nhà càng ổn định hơn, nhưng chị gái của Ji-wook thì vẫn không ngừng hoài nghi. Vì con trai thích xem cô ấy trên truyền hình, nên cô ấy liền đầu tư vào một chuyên mục trên đài truyền hình. Bởi vì lựa chọn câu hỏi mà đã xảy ra rất nhiều mâu thuẫn.
Cũng lúc ấy giám đốc nghĩ một người có khả năng giải quyết vấn đề, liền lái xe đến nơi người này ở. Nhưng anh ta không biết rằng, người này chính là người mà Na Kyung không muốn gặp. Vào ngày đầu tiên làm việc, cô ấy thấy Na Kyung dắt theo một cậu bé đi đến. Tình mẫu tử khiến cô ấy nhận ra đứa bé này là con cô ấy. Cô chậm chậm đi đến và ngồi xuống, đưa tay muốn chạm vào cậu bé. Đứa bé đã ở trong giấc mơ của cô ấy suốt 10 năm. Nhưng Na Kyung kéo cậu bé ra sau. Ji-ung như chết lặng, thất thần ngồi đó nhìn Na Kyung đưa đứa bé đi trong bất lực. Lúc này Ji-ung từ người đại diện biết được rằng cô ấy quay lại chủ trì một chương trình, mà chương trình ấy khách mời lại là Na Kyung. Na Kyung tìm đến giám đốc đe dọa, nếu người chủ trì là Ji-ung, cô ta sẽ rút lại vốn đầu tư. Sau đó hai người đã gặp mặt nhau, Ji-ung hỏi đứa trẻ tên là gì. Nhưng Na Kyung nghĩ không có lý do gì để nói cho cô ấy, không hề quan tâm đến cảm xúc của Ji-ung. Chuyện này làm Ji-ung rất đau thương, thế là đe dọa Na Kyung không được hủy chương trình. Tôi sẽ tự đến gặp con tôi. Cô nói gì cơ? Đừng bắt tôi phải làm điều này. Na Kyung đứng hình khi bị chọc vào điểm yếu. Về đến nhà, Ji-ung nói với mẹ rằng mình đã nhìn thấy đứa bé kia. Người mẹ buột miệng nói, Jun Seo sao rồi? Ji-ung bất ngờ, làm sao mẹ biết tên đứa bé? Hóa ra năm đó ôm đứa bé đến cứu Ji-ung, Jae-wook từng nói với bà. Sau khi nghe mẹ nói, Ji-ung cảm thấy kích động, những năm qua cô cảm thấy rất tội lỗi. Mỗi lần nhắc đến con chỉ có thể gọi là đứa bé kia, còn người mẹ sớm đã biết nhưng không nói cho cô. Người mẹ khuyên cô nên quên đứa bé này đi, Ji-ung nghe xong liền bật khóc. Sự tuyệt vọng bao nhiêu năm qua của mình nhưng không ai có thể hiểu. Buổi tối mẹ đến nhà Ji-ung, lấy ra một xấp ảnh, đó là những bức ảnh từ nhỏ đến lớn của con trai. Hóa ra trong 10 năm qua, mỗi tháng Jae-wook đều gửi ảnh đến. Nhưng người mẹ không muốn nhắc đến quá khứ trước mặt Ji-ung, không muốn tăng thêm rắc rối. Mẹ khuyên cô chỉ cần nhìn những bức ảnh này là được, không cần phải tham gia chương trình đó nữa. Nếu để Minho biết được thì sẽ không hay. Mà bên này, Jae-wook vì muốn gặp con trai nên bảo bạn mình dẫn Hyunwoo đến ăn cơm. Sau đó người bạn kiếm cớ có việc rời đi, để Hyunwoo một mình ăn cơm cùng Jae-wook. Hyunwoo không thể từ chối, nói mình chỉ là đứa trẻ, sợ Jae-wook cảm thấy vô vị. Nhưng cậu bé không biết được người này chính là cha ruột của mình. Lúc này Ji-ung gọi điện đến hỏi có cần đến đón về nhà không. Nhưng Hyunwoo sợ phiền đến mẹ nên nói mình sẽ cùng bạn đi chơi. Sau khi gác máy, Hyunwoo vì nói dối mẹ nên cảm thấy có chút ngại. Jae-wook cảm thấy rất hạnh phúc vì sự đơn thuần của cậu bé, hỏi cậu bé vì sao muốn học kiến trúc. Cứ như vậy, họ đã cùng nhau chia sẻ những câu chuyện như hai người thân. Jae-wook nhìn vẻ mặt tràn trề hy vọng của con trai, cảm thấy rất đau lòng. Sau khi rời khỏi quán ăn, anh ấy đột nhiên gọi Hyunwoo lại. Chú có thể ôm con một cái không? Anh nói Hyunwoo rất giỏi, anh chỉ muốn động viên cậu bé một chút. Jae-wook lần đầu tiên được ôm con trai mình, niềm vui xen lẫn tội lỗi, không kìm được mà rơi nước mắt. Bên này, chồng hiện tại của Ji-ung là Minho cũng biết, vợ mình và Na Kyung cùng ở trong một chương trình. Anh ấy gọi Ji-ung cho cô ấy hai sự lựa chọn. Chưa kịp nói thì Ji-ung gỡ khuy áo đầu tiên cho anh ấy xem những vết thương. Minho đứng hình ngay tại chỗ. Từ khi đứa trẻ kia được sinh ra và bị bắt đi, tiếng khóc của đứa trẻ lúc nào cũng hiện trong đầu cô ấy. Cô ấy chỉ có thể tự giày vào thân thể để che đậy bớt đi nỗi đau trong lòng. Nếu như trái tim bị khoét rỗng, liệu có thể quên và bớt đau khổ đi không? Minho bước đến ôm vợ mình hối hận vì không cảm nhận được nỗi đau của vợ sớm hơn. Na Kyung đến nhà mẹ chồng đón con trai thì bị chị chồng chế giễu. Anh tôi sẽ xem chương trình của cô khi nó được công chiếu. Tên chương trình là Những Người Bạn Phản Bội, chắc chắn sẽ thú vị lắm đây. Na Kyung thực sự không thể nuốt nổi những lời này, đã cãi nhau tay đôi với chị chồng. Mẹ chồng nghe thấy liền đi ra, nói cháu trai sẽ ở lại đêm nay. Na Kyung chỉ có thể một mình rời đi với tâm trạng bực bội. Khi trở về nhà gặp Jae-wook, anh cũng thuyết phục cô không tham gia chương trình đó. Na Kyung biết đó là vì Ji-ung. Chồng chỉ giả vờ quan tâm đến mình, điều này lại làm cô càng mong muốn tham gia chương trình đó. Sáng hôm sau, Na Kyung tô môi đỏ lộng lẫy, ăn mặc đồ hiệu đắt đỏ, quyết tâm áp đảo Ji-ung ngay từ vẻ bề ngoài. Ngay khi cô ấy chuẩn bị đến đài truyền hình, mẹ chồng ngăn cô lại, nói rằng cô ấy rời khỏi chương trình đi. Na Kyung nói rằng cháu trai rất thích xem chương trình của mình. Mẹ chồng lo phóng viên có động cơ thầm kín, sẽ thông tin Ji-ung là vợ của Jae-wook, nhưng Na Kyung vẫn không muốn từ bỏ, mẹ chồng đành phải chấp nhận. Ta khuyên cô nên tự sắp xếp ổn thỏa. Na Kyung vẫn chưa nhận ra điều đó, thực ra mẹ chồng biết cháu trai không phải do cô sinh ra. Ở đài truyền hình, mọi người đang phàn nàn rằng Na Kyung kênh kiệu, lần nào cũng đến muộn. Na Kyung liền xuất hiện, chủ động chào hỏi Ji-ung. Sau khi ghi hình xong, Ji-ung gọi điện cho chồng là Minho, nói tối nay sẽ đi ăn cùng đồng nghiệp, nếu về muộn chút thì đến đón cô ấy. Lúc này Na Kyung xuất hiện và hẹn cô ra ngoài để nói chuyện. Na Kyung nghĩ lần trở lại này của Ji-ung là vì vật chất, nói rằng có thể cung cấp một số tiền bồi thường, nhưng không được phép gặp gia đình cô ta. Tôi không muốn gì cả, chỉ muốn con tôi. Na Kyung hỏi cô ấy, tại sao nhiều năm như vậy rồi, bây giờ vẫn muốn phá vỡ gia đình của mình.
lý do là vì đến một cái ôm khi gặp con sau 10 năm cô cũng không cho. Cô không quan tâm đến cảm xúc của một người mẹ, vì cô không có con nên đâu có biết cảm giác đó. Ji-ung không ngờ Na Kyung lại trở nên tàn nhẫn như vậy. Ji-ung nói, cô ấy không có gì để mất, nhưng Na Kyung lại sợ mất vì có quá nhiều. Na Kyung nhất thời không nói nên lời. Trong bữa tiệc, Na Kyung lại bắt đầu kiếm chuyện, cô ấy gọi cho chồng, bảo anh đến đón, nếu để thư ký đón, cô ta sẽ đứng ngoài cả đêm. Sau khi bữa tiệc kết thúc, Na Kyung làm bộ dạng ngạc nhiên khi thấy chồng đến đón, nhưng Jae-wook chỉ nhìn chằm chằm vào Ji-ung. Nhưng cũng đúng lúc này, chồng của Ji-ung là Min-ho cũng lái xe đến đón, Jae-wook đành nhìn Ji-ung lên xe ra về. Trên đường về, cô cảnh cáo chồng, sau này chỉ có thể gặp mặt như vậy, không được gặp riêng Ji-ung. Sợ cái gì thì cái đó đến, chị Jae-wook tổ chức cuộc thi từ thiện, Hyun-woo cùng chính người em ruột đứng trên cùng vạch xuất phát. Từ cuộc thi do chị gái tổ chức, Jae-wook nhìn thấy Hyun-woo cùng con trai nhỏ đang đứng cạnh nhau, nụ cười của Jae-wook nhanh chóng bị dập tắt. Anh ta hỏi chị gái, có phải chị đã sắp xếp Hyun-woo tham gia cuộc thi này không? Chị gái nhăn mặt lại, dường như cô ấy cũng không biết. Jae-wook lúc này cũng chưa muốn tiết lộ thân phận, quay người muốn rời đi thì chị gái chạy theo kéo lại nói, cuộc thi sắp bắt đầu rồi, cũng khuyên anh ấy giờ là thời điểm nói ra sự thật. Cùng lúc ấy Na Kyung đến cổ vũ cho con trai, rất tò mò không biết hai người đang bàn luận chuyện gì. Ji-ung lo lắng cho cơ thể của Hyun-woo, cũng vội vã đến bể bơi. Cảnh tượng đầy bất ngờ, mấy người đứng nhìn nhau không biết nói gì. Hyun-woo và cậu bé ở phía xa cũng nhìn thấy mẹ của mình. Thấy hai đứa con trai chạy qua, Ji-ung không biết phải làm sao. Jae-wook lập tức kéo Ji-ung rời khỏi đây, không quan tâm đến vợ mình. Na Kyung mắt trợn ngược, há hốc mồm không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cô gọi cậu bé lại và hỏi, cháu tên là gì? Tên cháu là Song Hyun-woo. Na Kyung bất ngờ, định chất vấn cậu bé, nhưng may chị gái bảo Hyun-woo quay lại cuộc thi. Na Kyung tức giận hỏi chị, có phải cố ý để Hyun-woo nói chuyện với Jun Seo không? Chị chồng nói rằng, nếu cô ấy muốn đối phó với Na Kyung thì sẽ không dở cái trò này. Na Kyung giận dữ chạy ra ngoài để tìm chồng nhưng không thấy bóng dáng hai người đâu. Mà Ji-ung đang trốn ở bên cạnh, cô buông tay Jae-wook ra, cô ấy nghĩ rằng, theo tính cách của Jae-wook, chắc chắn không phải sợ Jun Seo nhìn thấy, hỏi anh ta có phải đã sớm biết thân phận của Hyun-woo. Jae-wook đành thừa nhận. Anh ấy giải thích rằng anh ấy chỉ muốn ngắm nhìn Hyun-woo từ xa. Ji-ung cảm ơn anh vì đã gửi ảnh của Jun Seo mỗi tháng. Cô cũng hiểu khi đưa Hyun-woo đi, trái tim Jae-wook đau đến mức nào. Nhưng cô ấy đã khuyên Jae-wook đừng làm những chuyện không cần thiết, cô ấy sẽ không làm bất cứ điều gì tổn thương người chồng hiện tại của mình nữa. Jae-wook vô cùng hối hận và hứa sẽ không gặp Hyun-woo nữa. Đây chính là hậu quả của việc tôi không tha thứ cho anh ngay từ đầu. Jae-wook đau khổ không nói nên lời. Ji-ung hy vọng rằng cả hai sẽ không gặp nhau trong tương lai nữa, ai tự lo gia đình người nấy. Nói xong chuẩn bị rời đi, nhưng Jae-wook đã ngăn cô lại, anh muốn nói với Ji-ung rằng anh sẽ bắt đầu lại với em. Nhưng lúc này anh lại không thể nào nói ra được, đôi môi lại miễn cưỡng nói ra câu, hy vọng chúng ta đều sống tốt. Nhìn bóng lưng người mình yêu đi xa, tim Jae-wook đau như dao cứa. Bên này, chị gái Jae-wook không ngừng đá xoáy Na Kyung, tại sao ông trời lại sắp xếp cho hai đứa bé gặp được nhau nhỉ? Hyun-woo xứng đáng là cháu trai cả của gia đình họ Kim. Na Kyung nói rằng bố chồng sẽ không thừa nhận điều đó. Cô làm sao hiểu bố tôi bằng tôi, bố đang đợi Hyun-woo tự về nhà. Na Kyung ngay lập tức thấy run sợ. Lúc này, Ji-ung đã lên khán đài. Hyun-woo vẫy tay với mẹ, Jun Seo cũng làm theo Hyun-woo. Ji-ung nhìn hai con trai với cảm xúc lẫn lộn. Na Kyung nhìn thấy cảnh này thì không thể ngồi yên. Trên đường về nhà, Jun Seo nói về anh trai mà mình gặp hôm nay khiến cho cô ta tức giận, ngay lập tức nói rằng đó không phải anh trai và không muốn đề cập đến một lần nào nữa. Cảm nhận được rằng bệnh bạch cầu có thể đã tái phát, cậu bé không muốn mẹ mình lo lắng, liền tìm một lý do để đi trước. Buổi tối đang trên đường về nhà, cậu bị cô gái mình luôn yêu thầm chặn lại, đưa cho anh ấy một chai coca. Hyun-woo mở nó và uống nó mà không cần suy nghĩ. Nhưng cô gái đột nhiên lấy ra một chai khác, nói đó là coca dành cho cặp đôi, uống nó thì sẽ là bạn trai của mình. Hyun-woo sợ đến mức phun ra một ngụm. Hóa ra cô gái muốn chụp ảnh đôi với cậu, sau đó đăng nó trên blog của riêng mình, tạo quảng cáo cho tiệm bánh. Hyun-woo tự nhiên vui vẻ đồng ý hẹn hò. Sáng hôm sau, Hyun-woo đang vật lộn với việc chọn quần áo mặc thì bố dượng bước vào, cẩn thận giúp anh ấy chọn một chiếc áo khoác. Đang chạy trên đường thì cậu thấy bạn gái đi ngang qua. Hyun-woo vẫy tay với cô ấy, nhưng bạn gái đã không tìm thấy cậu. Hyun-woo cố gắng chạy theo, nhưng đột nhiên cậu cảm thấy khó thở, đầu óc choáng váng rồi ngất ở bên đường. Chỉ có một cậu bé gần đó phát hiện ra. Trong cơn mê, Hyun-woo nghe thấy tiếng một đứa trẻ gọi cha mình. Đột nhiên cậu nhớ lại lúc nhỏ, luôn có một chú theo dõi ở ngoài phòng bệnh, nhưng không thể nhìn thấy mặt của chú ấy. Vừa lúc đó thì cậu tỉnh lại. Bạn gái đã đến điểm hẹn đợi Hyun-woo, nhưng khi Hyun-woo chạy đến đã không thấy bóng dáng bạn gái đâu nữa. Nghĩ lại những gì đã xảy ra gần đây, Hyun-woo đã kiểm tra một số biểu hiện tái phát bệnh bạch cầu trên internet, kết quả phù hợp với các triệu chứng của chính mình. Cậu ấy sợ hãi vì còn nhiều chuyện mình vẫn chưa làm được. Cậu ấy hỏi bà ngoại, hồi trước bị bệnh, chú mà luôn ở ngoài phòng bệnh là ai?
Tại sao nhìn thấy cậu lại khóc? Bà ngoại nhất thời không biết trả lời như thế nào, đành phải nói rằng nó đã quá lâu và bà đã quên. Khuyên cậu đừng suy nghĩ nhiều, có lẽ đó chỉ là một giấc mơ. Ngày hôm sau Ji-ung đưa Hyun-woo đến trường, tình cờ gặp được thầy giáo của Hyun-woo, hóa ra là bạn của chồng cũ. Cô nhận ra rằng anh đã cố ý sắp xếp để được gặp Hyun-woo. Cô ấy phẫn nộ đến gặp Jae-wook, nói với anh ấy rằng Min-ho là bố của Hyun-woo, anh không có tư cách cũng không có quyền cướp Hyun-woo. Mặc dù Jae-wook đã nhiều lần giải thích rằng anh không có ý định đó, nhưng Ji-ung vì quá tức giận, thậm chí nói lý do đoạn tuyệt quan hệ năm đó không phải cô ấy hận sự phản bội của Jae-wook mà ly hôn, mà là cô đã yêu Min-ho và có thai với anh ấy trước đó 3 tháng. Đối với tôi mà nói, anh đã chẳng là gì nữa rồi. Nói xong liền quay người rời đi, Jae-wook chỉ có thể nở một nụ cười cay đắng. Sau giờ học, Hyun-woo ngập ngừng hỏi thầy, tại sao bạn thầy không đến nữa? Thầy hỏi cậu ấy có điều gì muốn nói sao? Hyun-woo nói lần gặp mặt đó anh ấy đã hứa cùng cậu đi xem kiến trúc các tòa nhà. Thầy giáo đã viết số điện thoại của Jae-wook đưa cho Hyun-woo tự liên lạc. Ji-ung vừa về đến nhà, mẹ liền nói, Hyun-woo gần đây thường hay hỏi về chuyện của bố ruột, bây giờ nó lớn rồi, sẽ không giấu nó được mãi đâu. Ji-ung nói bố của Hyun-woo là Min-ho, nhưng càng nói, bà càng trở nên kích động, nói rằng cô ấy không nên ký vào thỏa thuận ly hôn, và vô tình nói sự thật về việc Na-kyung sảy thai. Hóa ra năm đó khi mẹ Ji-ung đến gặp Na-kyung, đúng lúc đó cô ta bị đau bụng, máu chảy xuống bắp chân. Bà giận dữ đẩy cửa vào chỉ trích cô ta tệ bạc và tàn nhẫn, chửi cô ta không có liêm sỉ, đẩy cô ta ngã xuống đất. Sau đó bà nhận ra máu chảy dưới chân Na-kyung. Trợ lý lập tức bước vào, nhìn thấy cảnh tượng này, lớn tiếng hỏi bà đã làm gì vậy. Mặc dù đã cố gắng hết sức để biện minh mình không làm gì cả, nhưng bà vẫn bị giam giữ. Na-kyung đổ hết lỗi sảy thai cho mẹ Ji-ung, muốn kiện bà ấy. Jae-wook đến tìm bố xin rút lại đơn kiện, nhưng ông bố đang tức giận vì mất đi đứa cháu, liền mắng con trai một trận. Nhìn thấy con trai khổ sở cầu xin, ông ấy đưa ra điều kiện là anh phải kết hôn với Na-kyung ngay lập tức. Anh ấy chỉ có thể chọn một trong hai, kết hôn với Na-kyung hoặc mẹ Ji-ung sẽ ngồi tù. Jae-wook không còn cách nào khác, đành phải kết hôn với Na-kyung. Ji-ung nghe mẹ nói xong liền trách mẹ, sao không nói với cô ấy sớm. Mẹ nói rằng vì con đã ly hôn nên không cần thiết nữa. Ji-ung nhớ lại những lời khó nghe mà cô ấy đã nói với Jae-wook hôm qua, vô cùng hối hận. Cô ra khỏi nhà muốn đi gặp Jae-wook ngay lập tức. Cô gọi cho Jae-wook, nói rằng mình đã hối hận và xin lỗi. Lúc này Min-ho cũng gọi điện đến, đối mặt với sự truy hỏi của chồng, Ji-ung cảm thấy rất hoảng hốt, suýt nữa thì đâm vào xe chở hàng. Mặc dù không có nguy hiểm nhưng nó đã làm Ji-ung tỉnh táo hơn. Những lời quan tâm của Min-ho đưa cô trở lại với thực tế. Cô nhìn thấy xe của Jae-wook ở phía trước, nhưng nghĩ đến hai người đã có gia đình riêng, tình yêu đã bỏ lỡ thì không thể nào quay trở lại. Vì vậy cô quay đầu xe về nhà. Jae-wook đợi Ji-ung tại điểm hẹn tới tận chiều, rồi kiên trì đợi đến khi màn đêm buông xuống, cũng không thấy người mình yêu nhất đến. Khi anh về đến nhà, thì Na-kyung đã đợi sẵn. Anh mất trí rồi hay sao mà còn đi tìm vợ cũ? Tôi nên làm gì với anh đây? Jae-wook nói là do một số chuyện hiểu lầm chưa được giải quyết, nên mới tìm Ji-ung. Na-kyung tức giận, mắng chồng là người vô liêm sỉ, vẫn còn muốn nối lại tình cũ. Đối mặt với người vợ chưa bao giờ hiểu mình, Jae-wook không muốn nói nhiều, cũng không muốn ở lại đây thêm nữa. Cùng nhau sống cuộc sống như địa ngục này, anh cảm thấy vui lắm đúng không? Ngày hôm sau, Na-kyung từ thư ký của chồng biết được, chồng mình gần đây thường xuyên gặp Hyun-woo. Lúc đầu cô rất tức giận, định hẹn gặp Ji-ung để chất vấn, nhưng khi gặp mặt, thái độ của Na-kyung lại khác. Cô ấy xin lỗi Ji-ung, xin Ji-ung đừng động vào gia đình mình nữa, cũng đừng cướp đi Jun-seo. Nhưng Ji-ung sớm đã nhìn thấu cô ta, Jun-seo cũng chỉ là quân cờ để cô ta đạt được mục đích ở tập đoàn. Na-kyung nói trong suốt 10 năm nay, cô coi Jun-seo như con trai ruột, người nuôi dưỡng đứa bé là mình chứ không phải là Ji-ung. Câu nói này như dội gáo nước lạnh vào mặt Ji-ung. Thời gian này vốn dĩ thuộc về tôi, nhưng đã bị cô cướp đi. Na-kyung nói, hóa ra cô không ký bản thỏa thuận quyền nuôi con của tôi là vì cô sợ hối hận. Ji-ung nói, năm đó cô tuyệt tình với tôi như thế, bây giờ tôi sẽ cho cô biết nỗi đau khi có tất cả rồi lại mất đi mọi thứ. Na-kyung biết mối hận thù giữa họ không có khả năng giải quyết. Tôi sẽ không cầu xin cô nữa. Từ đây, cuộc chiến giữa hai người phụ nữ bắt đầu. Hyun-woo chỉ còn nửa tháng nữa là chết. Cậu chuẩn bị cho chính mình một bức di ảnh, mà bố mẹ lại không hề biết gì. Sau đó người bố giúp cậu chỉnh tóc. Mắt của Hyun-woo bắt đầu đỏ lên. Con không thể không chớp mắt. Hóa ra, mỗi buổi sáng thức dậy, cậu thấy toàn thân bị bầm tím, vô cùng sợ hãi khi nhận ra căn bệnh ung thư máu của mình đã tái phát, biết rằng bản thân mình không còn nhiều thời gian. Đến khi nghe thấy giọng của mẹ, cậu bé nhanh chóng mặc quần áo vào. Hôm nay là ngày cậu nhận thông báo của trường cấp 3. Ji-ung cẩn thận quấn khăn cho con trai. Cùng chồng là Min-ho, chia sẻ khoảnh khắc hạnh phúc này. Hyun-woo kìm nén cơn đau, cùng bố mẹ đi ăn vui vẻ.
Từ nhỏ, Ji-ung không cho cậu ăn đồ ăn ngoài, lần này thì lại ngoại lệ. Không ngờ chủ quán ăn là fan của Ji-ung, hào hứng xin chụp ảnh cùng thần tượng. Hyunwoo kiên nhẫn giúp họ chụp ảnh và sau khi bước ra khỏi cửa hàng, Hyunwoo muốn chụp một bức chân dung cả gia đình nữa. Sau khi chụp một bức chân dung gia đình hoàn chỉnh, cậu ấy nói với mẹ rằng cậu bé muốn chụp một tấm ảnh. Ji-ung nghĩ rằng cậu bé muốn chuẩn bị cho hồ sơ cấp 3. Nhưng cô không biết là con trai đã chuẩn bị cho cái chết của mình. Ngày hôm sau cậu đến trường, phát hiện ra rằng cô gái mà cậu thầm yêu cũng ở đó. Bị các bạn chọc tức, cậu liền chạy một mạch về nhà. Bà biết đã có chuyện xảy ra nên ân cần đến hỏi. Cậu kiếm cớ là hôm nay tan học sớm. Khi bà treo áo khoác lên cho Hyunwoo, tình cờ nhìn thấy một ghi chú, mở nó ra, đó là số điện thoại của Jae-wook. Bà hỏi Hyunwoo tại sao cháu lại có số điện thoại của người đàn ông này. Hyunwoo hỏi bà làm thế nào bà biết chú ấy. Bà ngoại không biết trả lời thế nào. Hyunwoo hỏi, đây có phải chú đến thăm cậu bé lúc nhỏ không? Bà cảm thấy bối rối. Hyunwoo tiếp tục hỏi, bà ngoại chỉ có thể nói rằng mình không nhớ nữa. Nhưng Hyunwoo đã có câu trả lời trong lòng. Cậu ấy đạp xe suốt quãng đường, nhớ lại cuộc gặp gỡ với Jae-wook trước đây, cuộc trò chuyện trong lúc ăn và cái ôm ấm áp đó. Hình ảnh trong ký ức dần dần rõ ràng, cuối cùng cũng nhìn rõ mặt người ở ngoài phòng bệnh. Hyunwoo không thể chấp nhận nó, cậu đang đạp xe thì bị ngã xuống đường. Lúc này ở nhà, bà ngoại tìm Ji-ung và nói, có thể là Jae-wook đã gặp Hyunwoo, nếu không, làm sao Hyunwoo lại có số điện thoại của Jae-wook? Con nói mình sắp không giấu được nữa rồi, sợ sẽ lỡ lời nói cho Hyunwoo. Ji-ung vẫn lo cho cảm xúc của chồng, anh ấy vẫn luôn xem Hyunwoo là con ruột, nhưng lời của mẹ cũng làm cô cảm thấy do dự. Hyunwoo tìm được Jae-wook đề nghị tìm một nơi để nói chuyện. Hyunwoo nói cậu chỉ có một vấn đề. Chú là bố ruột con phải không? Đúng. Hyunwoo hỏi anh ấy tại sao năm đó lại bỏ lại mẹ và mình mà đi. Jae-wook ngoài xin lỗi ra thì không thể làm gì khác. Anh ấy hy vọng Hyunwoo cho anh ấy một cơ hội khác để sửa đổi. Chú luôn có cơ hội, chỉ là chú không biết nắm bắt nó mà thôi. Jae-wook muốn ôm lấy cậu bé nhưng bị cậu đẩy ra, chỉ đành đau khổ nhìn Hyunwoo đạp xe rời đi. Na Kyung tìm Jae-wook hỏi, có phải anh và mẹ nói về chuyện mang thai giả? Jae-wook chần chừ một chút rồi nói không phải. Những năm này cô vẫn luôn coi Jun Seo như con ruột mình sinh ra, không có nó, bản thân cô cũng sống không nổi nữa. Cảm giác sợ hãi tột độ ùa đến, khiến cô nắm chặt lấy tay chồng, bắt anh phải đảm bảo rằng sẽ đứng về phía mình. Ngày hôm sau, ông bố chồng Tài Phiệt hỏi về chuyện cuộc thi từ thiện, chị gái đưa cho ông bố xem bức ảnh, ông già nhìn thấy cháu trai mình đạt giải thì rất vui mừng. Sau đó hỏi người đứng bên cạnh là ai, cô ấy liền nói đó là cháu trai lớn của ông. Ông ngay lập tức nổi giận, mắng con gái không nên đưa bức ảnh này cho ông xem. Na Kyung không hiểu, chị chồng vừa mới có được sự tín nhiệm, tại sao lại làm cái chuyện tốn công vô nghĩa này làm cái gì? Chị chồng nói, cô quá không hiểu bố của chúng ta rồi. Bây giờ Hyunwoo đã in sâu vào tâm trí bố, chẳng bao lâu nữa, nhất định bố sẽ đón cháu trai cả trở về. Chuyện này làm Na Kyung tức giận vô cùng. Quả nhiên là không ai hiểu bố bằng con gái. Đợi con gái với con dâu đã rời đi, ông bố chồng Tài Phiệt lên mạng xem lại bức ảnh lúc nãy một lần nữa. Ông tự nhủ, đúng là con cháu họ Kim, đã lớn như thế này rồi. Ông ta cũng rất nôn nóng, ngày hôm sau đã hẹn gặp Ji-ung. Vừa gặp mặt đã nói muốn đưa Hyunwoo về nhận tổ nhận tông. Ông không có cái quyền gì yêu cầu tôi để Hyunwoo trở về nhận tổ quy tông cả. Tôi không phải đến trưng cầu ý kiến của cô, chỉ đến thông báo cho cô một câu thôi. Sau đó ông ta liền sai tài xế đến trường đón Hyunwoo về. Hai ông cháu cuối cùng cũng có được lần gặp mặt chính thức đầu tiên. Lúc biết được bố mình là Jae-wook, Hyunwoo đã biết sớm muộn gì ngày này cũng sẽ đến. Ông nội nói, đàn ông con trai nhất định phải tìm được gốc rễ nguồn cội của mình, là trưởng tôn của nhà họ Kim, đã định sẵn phải quay về kế thừa gia nghiệp. Hyunwoo nói, bố mẹ cậu nuôi cậu lớn không dễ dàng gì, nên phải cho họ chút gì đó bồi thường. Ông già Tài Phiệt cười nói, sau này con làm cho tốt, rồi muốn báo đáp bọn họ như nào cũng được. Nhưng Hyunwoo vẫn kiên quyết đòi một bản cam kết. Lão Tài Phiệt cho rằng cậu tính khí trẻ con mà không biết rằng Hyunwoo đang chuẩn bị cho nửa đời sau của mẹ với cha nuôi sau khi cậu chết đi. Vừa về đến nhà, thông báo cho toàn thể gia đình rằng ông sắp đón Hyunwoo quay trở về. Bà chị dâu lập tức giơ tay tán đồng. Na Kyung vừa nghe đã vội phản đối, nhưng chuyện mà lão Tài Phiệt đã quyết, không phải chuyện mà một đứa con dâu như cô có thể phủ quyết được. Còn Hyunwoo khi về tới nhà, nhìn vào bản thân ở trong gương, toàn thân đều là vết bầm tím, trong lòng âm thầm hạ quyết tâm. Cậu tìm đến người con gái mình đã yêu thầm bấy lâu nay, hy vọng sẽ có một buổi hẹn khác. Nhưng cô bé kia vẫn chưa bỏ qua chuyện lần trước cậu cho cô leo cây. Nhưng đúng vào lúc cô quay người bỏ đi, Hyunwoo đã gọi cô lại. Tớ thích cậu. Vào độ tuổi ngốc nghếch gặp được người mình thích, giống như một tia sáng, đã chiếu rọi cuộc đời tăm tối của Hyunwoo. Vì muốn lưu lại những hồi ức khó quên cho bố mẹ, Hyunwoo đề nghị cả nhà cùng nhau làm một buổi dã ngoại ngoài trời. Bà ngoại cũng vội vội vàng vàng chạy đến, mới phát hiện ra lại là một bữa cơm mô phỏng dã ngoại. Nhìn ngắm bầu trời đầy sao, Hyunwoo nhớ đến lúc nhỏ, bị ốm, không thể ra ngoài dã ngoại, nên mẹ đã dựng lều trong nhà, bố nuôi treo lên rất nhiều ngôi sao nhỏ. Cậu trân trọng khoảnh khắc này, nhưng có một số chuyện cậu phải nói. Cậu nói mình đã gặp ông nội.
Tất cả sững người lại. Hyun Woo nói sẽ đến nhà ông nội ở mấy hôm. Bà ngoại lập tức nói không được dính dáng gì đến cái nhà đó. Nhưng Hyun Woo một miệng nói ra, bọn họ cũng là người nhà của con. Nghe câu này Ji-ung chỉ lặng lẽ đứng lên, đi vào phòng. Bà ngoại vội vàng kéo Hyun Woo vào trong, bảo cậu hãy suy nghĩ lại, bỏ ngay cái ý nghĩ đấy đi. Nếu con không đi, sau này con không còn thời gian nữa rồi. Bà ngoại vừa nghe liền thấy bất ngờ, Hyun Woo giải thích rằng lên cấp 3, cậu sẽ không có thời gian nữa. Con muốn đi thì đi đi. Bà ngoại vừa giận vừa lo, nói Hyun Woo mà đi chắc chắn sẽ không quay về nữa. Nhưng Ji-ung biết, ngày này sớm muộn gì cũng sẽ đến mà thôi. Hôm sau, lão tài phiệt phái người đến đón Hyun Woo. Minho không đành lòng tiễn cậu lên xe, Ji-ung từ trong nhà chạy ra, nhìn chiếc xe càng lúc càng xa, trái tim tan nát ngã vào lòng chồng đau đớn khóc. Cùng lúc đó trong biệt thự, ai ai cũng đang chờ đợi Hyun Woo. Chào hỏi ông nội xong, Hyun Woo được bà nội ôm chặt lấy, cứ luôn nghĩ tại sao bà lại sống dai thế này, thì ra là để được gặp cháu. Cô cả cũng vô cùng hoan nghênh cậu trở về. Mẹ kế lôi Hyun Woo tới trước mặt Jae-wook, Jun Seo ôm chặt lấy cậu vui vẻ gọi: "Anh." Jae-wook kiềm nén sự xúc động trong lòng, lạnh nhạt chào hỏi cậu một câu. Sau đó mẹ kế đưa cậu đến phòng ở tầng 2. Lúc này không còn người ngoài, Na Kyung cũng chịu lòi ra bộ mặt của một bà mẹ kế. Phải biết nghe lời người lớn. Còn không quên hỏi một câu: "Có phải mẹ mày bảo mày đến đây không?" Hyun Woo một mực nói rằng là tự cậu muốn đến đây. Na Kyung nói: "Jun Seo không biết gì hết, đừng có nói với nó mấy chuyện không đâu." Nói xong lấy một bộ quần áo trong tủ ra dặn Hyun Woo thay xong thì xuống lầu. Nhìn bộ dạng khôi ngô của con trai cả, lần đầu tiên Jae-wook ra dáng một người cha, cẩn thận giúp cậu chỉnh lại cà vạt. Ông nội đưa Hyun Woo đi hành lễ với tổ tiên, chính thức tuyên bố cậu nhận tổ quy tông. Lúc này mấy người trong nhà đang ăn cơm, cô nói Jun Seo phải làm quen hẳn hoi với anh trai mới đến. Jun Seo nói con biết rồi. Mẹ con nói rằng anh con là con nhà nghèo, chúng ta cần phải giúp đỡ anh ấy thật nhiều. Thì ra Na Kyung chẳng hy vọng Jun Seo với Hyun Woo có mối quan hệ tốt đẹp gì. Jae-wook nói anh hiểu tâm trạng của cô, nhưng cô cũng không được xuyên tạc sự thật như thế. Nói xong kéo Jun Seo ra ngoài. Có một ông nội là tài phiệt thì cảm giác sẽ như thế nào? Chiếc xe sang vừa xuất hiện, tất cả nhân viên tập đoàn đều phải xếp hàng hoan nghênh. Ông nội đứng trước tất cả mọi người công bố, đây là trưởng tôn nhà họ Kim chúng tôi, sau này chính là người thừa kế tập đoàn. Chuyện này làm Na Kyung tức muốn chết. Về đến văn phòng liền phát điên, Jun Seo còn chưa từng được trọng đãi như này bao giờ. Nó từ nhỏ đã lớn lên ở bên ngoài, dựa vào cái gì mà được làm người thừa kế chứ? Cô hẹn Ji-ung ra ngoài gặp mặt, trách mắng cô sao lại đưa Hyun Woo quay trở về, còn nói như vậy sẽ khiến Hyun Woo sinh lòng đố kỵ, sẽ bắt nạt Jun Seo tuổi còn nhỏ. Mặc dù Ji-ung nói Hyun Woo rất hiền lành, nhất định sẽ coi Jun Seo là em trai mà hết lòng yêu thương, nhưng Na Kyung nói đây chỉ là một mình cô nghĩ thế thôi. Nó đang tự đắc là cháu đích tôn nhà họ Kim, cô nghĩ nó lại chịu quay về bên cô mà chịu khổ à? Sau đó đưa cho Ji-ung một cái túi, đó là quần áo của Hyun Woo, vốn dĩ ông nội định sai người đem đi vứt, nhưng tôi đã ngăn lại và nói muốn vứt cũng phải để Ji-ung tự vứt. Lúc cô thất thần đi về nhà, bà ngoại nhìn thấy đồ cô cầm về nhà tức đến mức chửi ầm lên, sao trên đời lại có cái nhà vô tình như thế này chứ? Bà bảo Ji-ung nhanh chóng đón Hyun Woo về nhà đi. Ji-ung vuốt ve quần áo của con trai, vô cùng đau lòng. Bà ngoại thực sự không cam tâm, nên một mình đi đến tập đoàn Cheonji. Đúng lúc nhìn thấy Hyun Woo với ông nội tài phiệt đang cùng nhau đi ra, bà ôm chặt lấy cậu, muốn Hyun Woo cùng bà về nhà, nhưng Hyun Woo nói vẫn phải ở đây mấy ngày nữa. Ông nội tài phiệt đưa cậu đến một bãi đất trống, nói sẽ xây dựng một thành phố thông minh có 102 ở đây. Giả dụ nếu ông không thể hoàn thành nó, con nhất định phải kế thừa sự nghiệp của ông. Nói xong lấy ra kim chỉ nam cất giấu bao năm nay, đưa cho Hyun Woo. Nói rằng nếu sau này cảm thấy cuộc sống mất đi phương hướng, thì hãy đem nó đặt xuống đất, nó sẽ cho con thấy vị trí thực sự của mình. Về đến nhà, Na Kyung tìm ngay Hyun Woo. Hành động hôm nay của bố chồng làm cô ta cảm thấy bị đe dọa. Cô ta cần phải nhắc nhở Hyun Woo, nhớ cho kỹ mày là Song Hyun Woo, chứ không phải Kim Hyun Woo. Xem ra cô không thích cháu. Thế mày thích tao hả? Câu trả lời nhận được lại là sự phủ nhận, nhưng đây cũng là một trong những dự liệu của Na Kyung. Nói thích thú lẫn nhau thì cũng chỉ là đạo đức giả. Buổi tối Jae-wook đến tìm Hyun Woo tâm sự, khuyên cậu nên sớm về nhà đi, đừng để mẹ phải lo lắng. Chú không có tư cách lo lắng cho mẹ tôi. Còn nói lần trước chú muốn tôi cho chú một cơ hội, giờ tôi tặng cho chú cơ hội để bù đắp, chú lại muốn đuổi tôi đi à? Jae-wook vội vàng giải thích anh không có ý đó. Hyun Woo nói bản thân không có bao nhiêu thời gian. Jae-wook nghe xong thấy vô cùng nghi hoặc, Hyun Woo không hề định đem chuyện bệnh máu trắng của mình tái phát nói cho bố biết. Chỉ nói muốn được gần gũi với ông bà nội thêm một chút, cũng sẽ chăm sóc Jun Seo thật tốt. Nhưng tôi nói rõ ràng trước, tôi sẽ không gọi chú một tiếng bố đâu. Nói xong cậu đứng dậy, nói mình còn có việc. Jae-wook vẫn muốn cố thêm lần nữa, hy vọng cậu đừng để mẹ phải chờ quá lâu. Nhìn con trai mặt không cảm xúc, Jae-wook chỉ đành quay người đi ra. Nước mắt Hyun Woo không kiềm được mà rơi xuống. Hôm nay Hyun Woo đưa Jun Seo đi bơi trở về.
Nhân lúc Hyun Woo lên tầng thay quần áo, Jun Seo nói với mẹ, anh trai có chút kỳ lạ, trên người anh có rất nhiều vết bầm tím. Na Kyung nghe xong vô cùng nghi hoặc, Jun Seo nói có phải anh bị người ta bắt nạt hay không? Na Kyung nói cậu đừng nghĩ linh tinh. Còn lúc đó, Hyun Woo đã trở về phòng, viết lên danh sách nguyện vọng của mình, rằng hy vọng trước lúc chết có thể đi du lịch một mình một lần. Nhưng một giọt máu đỏ tươi rơi xuống áo cậu đã bắt đầu chảy máu cam rồi. Cậu vội vàng chạy vào nhà vệ sinh rửa sạch. Chính lúc này, mẹ kế Na Kyung bước vào trong phòng, nhìn thấy quyển sổ ở trên bàn, hỏi cậu rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Hyun Woo ngụy biện rằng vừa mới bị đập vào cạnh bàn. Mẹ kế vẫn không chịu từ bỏ, mày tái phát lại rồi à? Hyun Woo ngay lập tức sững người. Cậu vẫn giả vờ trấn tĩnh giải thích, nói mấy hôm nay mình bị cúm vẫn chưa đỡ. Na Kyung nhìn đôi mắt bõng nước của cậu, biết cậu đang nói dối, nói phải báo cho mẹ của Hyun Woo biết. Nhưng Hyun Woo nói cô có thể không thích con, nhưng đừng có đi ức hiếp mẹ của con. Điều này làm Na Kyung tức điên lên. Đi xuống tầng dưới, tâm trạng Na Kyung vô cùng phức tạp. Một dự cảm không lành làm tay cô ta run rẩy. Cô mở điện thoại tìm kiếm tình trạng bệnh máu trắng tái phát, kết quả hiển thị vô cùng ăn khớp với những gì cô vừa mới thấy. Đúng lúc Jae-wook về đến nhà, Na Kyung bị dọa giật mình. Cô vốn định nói cho Jae-wook biết tình trạng của Hyun Woo, nhưng còn chưa kịp nói ra, Jae-wook đã hiểu lầm ý cô. Anh khuyên cô đừng có nhúng tay vào chuyện của Hyun Woo. Na Kyung thấy vậy cũng chẳng thèm lo chuyện thừa thãi nữa. Vẫn còn chút lương tâm cuối cùng, cô đề nghị Jae-wook phải quan tâm Hyun Woo nhiều hơn. Không cần biết thế nào, em bớt quản chuyện của Hyun Woo đi. Nhìn bóng lưng xa dần của chồng, Na Kyung thở dài một hơi, nhưng mặc cảm tội lỗi vẫn khiến cô chột dạ. Đối mặt với câu hỏi của Ji-ung, cô làm ra vẻ mặt không biết gì hết. Ji-ung nói nếu Hyun Woo có chỗ nào không ổn, nhất định phải gọi cho cô. Lời đã đến bên miệng rồi nhưng vẫn bị Na Kyung nuốt ngược vào trong. Vừa ra ngoài, đúng lúc gặp được người bạn bác sĩ, cô giả vờ đang nói về con của một người bạn, 10 năm trước mắc phải bệnh tăng bạch cầu tủy, sau đó ghép máu cuống rốn của em trai nên khỏi rồi. Bây giờ lại xuất hiện một vài vết bầm tím với triệu chứng chảy máu mũi. Bác sĩ vừa nghe đã nói có khả năng là bị tái phát. Na Kyung hỏi còn có cách nào không? Bác sĩ nói để em trai hiến tủy là được rồi. Na Kyung nghe xong có chút hoảng sợ. Cô vẫn luôn coi Jun Seo như mạng sống của mình, nên tuyệt đối sẽ không để người khác mảy may làm tổn hại nó. Cô quyết định sẽ giấu kín bí mật này trong tim. Nhưng nhìn thấy Ji-ung đi ra, cô vẫn không có cách nào đối mặt được với sự áy náy của lương tâm, vội vàng lái xe rời đi. Ji-ung không hiểu chuyện gì cả. Lúc này Hyun Woo đang ở nhà, cầm kim chỉ nam ông nội đưa cho, trầm ngâm suy nghĩ về những điều mà ông nói lúc sáng. Jun Seo vào phòng thấy anh cầm lấy kim chỉ nam của ông, liền nói anh là đồ ăn trộm. Hyun Woo nói là ông nội tặng cho anh, nhưng Jun Seo không tin. Em là cháu trai chính thức của ông mà ông còn không cho cơ mà. Sau đó Jun Seo cầm kim chỉ nam đi tìm ông nội phân xử. Trong lúc hai người giằng co, Jun Seo khóc òa lên, bà nội chạy ra hỏi hai người đã có chuyện gì. Jun Seo nói anh trai lấy trộm đồ của ông nội. Hyun Seo nói là do ông nội tự tay đưa cho cậu, nhưng Jun Seo không chịu bỏ qua, đuổi anh cút về nhà đi. Bà nội ngay lập tức bảo người giúp việc đưa cậu đi, sau đó ngồi xuống nói chuyện với Hyun Woo. Bà nói Jun Seo còn nhỏ, chưa hiểu chuyện, bảo cậu đừng tính toán với thằng bé. Hyun Woo không hề tức giận chút nào, mỗi lần cậu nhìn thấy Jun Seo đều sẽ nhớ đến em trai, vừa chào đời đã dùng máu cuống rốn cứu sống cậu, nếu không cậu đã đến thiên đường rồi. Bây giờ mỗi ngày cậu đều trải qua cảm giác mặc cảm tội lỗi mà sống. Bà nội nghe mà lòng đau như cắt, lúc này mới hiểu được đứa cháu trai cả của mình, mỗi ngày nó sống đã phải chịu đựng biết bao nhiêu giày vò. Bà quyết định sẽ nói cho Hyun Woo biết được chân tướng, em trai của cậu chưa hề chết. Hyun Woo nghe bà nội kể về bí mật 10 năm trước, lúc này biết được Jun Seo chính là em trai ruột của mình. Hyun Woo nhớ đến những đau đớn dằn vặt của mẹ suốt mấy năm nay, một mình trở lại phòng ngủ đau khổ rơi lệ. Đúng lúc này, Jun Seo bước vào phòng, cậu đến xin lỗi anh trai vì những lời nói quá đáng lúc nãy. Hyun Woo ôm chặt lấy em trai khóc không thành tiếng. Đáng ra anh không nên mãi không nhận ra em trai ruột của mình. Cậu đem kim chỉ nam kia tặng cho Jun Seo, cuối cùng hai anh em cũng làm hòa được với nhau. Jae-wook nhìn cảnh tượng ấm áp trước mắt, không kìm được mà lộ ra nụ cười của một người cha. Từ đó, mỗi lần gửi ảnh cho mẹ xem, Hyun Woo đều chọn những bức hình chụp chung với Jun Seo. Mặc dù bà ngoại có chút lo lắng, có phải Hyun Woo không muốn quay lại nữa hay không? Nhưng Ji-ung nhìn hai anh em hòa thuận như vậy, trong lòng cảm thấy được an ủi rất nhiều. Còn Hyun Woo lúc nào cũng ở cùng Jun Seo, dường như muốn bù đắp tất cả những gì chưa làm được trong 10 năm kia. Bà nội, người biết hết tất cả mọi chuyện cuối cùng cũng yên tâm rồi. Hôm nay, cô gái Hyun Woo yêu thầm kia đi tìm cậu, bởi vì mấy ngày không nhìn thấy bóng dáng của Hyun Woo đâu, nên đã đến nhà cậu hỏi thăm. Lúc này cô mới phát hiện ra, mẹ của Hyun Woo chính là thần tượng Seo Ji-ung của mình. Lập tức kéo cô đến chụp ảnh chung với mình, quên luôn chuyện đến tìm Hyun Woo. Lúc Hyun Woo nhìn thấy bức ảnh mẹ gửi cho cậu, một ý nghĩ to gan nảy lên trong đầu. Cậu hỏi Jun Seo có muốn đến nhà cậu chơi không? Jun Seo vui tới mức nhảy cẫng lên. Vừa nói là làm, hai anh em mặc quần áo xong liền đi ra ngoài. Lúc Na Kyung tan làm về đến nhà mới biết, Jun Seo với Hyun Woo đã đi ra ngoài. Không thể không hoảng sợ, cô lập tức bảo Jae-wook đưa điện thoại gọi cho Hyun Woo.
Lúc này Hyun Woo đã đang trên đường về nhà rồi, nhận được điện thoại cũng không hề giấu giếm chuyện mình đang đi đâu. Điều này làm Na Kyung tức đến phát điên lên. Jae-wook giật lấy điện thoại hỏi rốt cuộc là vì sao. Hyun Woo thẳng thừng nói, bà nội đã nói cho tôi biết chuyện về Jun Seo rồi. Na Kyung không hiểu gì vẫn đang muốn hỏi thêm, Hyun Woo đã dứt khoát cúp máy, làm Na Kyung như phát điên lên. Cô ta lái xe như điên trên đường, gọi điện thoại cho Ji-ung, mắng cô âm mưu thâm độc, cố tình cử Hyun Woo đến để bắt cóc Jun Seo. Ji-ung không hiểu chuyện gì, ngay lập tức chạy ra ngoài nhìn xem, thì nhìn thấy hai đứa con trai đang chạy về phía mình. Ba mẹ con ôm chầm lấy nhau. Lần đầu tiên Ji-ung được ôm đứa con trai nhỏ mình nhung nhớ suốt 10 năm qua. Máu mủ ruột già gặp nhau quả thật là cảm giác vô cùng kỳ diệu. Cô đưa Jun Seo vào trong nhà, cẩn thận quấn khăn ấm cho cậu, sợ Jun Seo sẽ bị lạnh, còn hỏi Jun Seo thích ăn gì. Nhìn bộ dạng Ji-ung bối rối không biết làm thế nào, Min Ho ân cần nói, để anh đi nấu cho. Nhưng nguyện vọng được nấu cơm cho con trai ăn này Ji-ung đã phải đợi suốt 10 năm, cô nhất định phải tự mình chuẩn bị một bữa tối tràn ngập hương vị của mẹ. Bên này cả nhà đoàn tụ sum vầy hạnh phúc, còn Na Kyung bên kia đã sắp phát điên rồi, điên cuồng gọi điện cho Ji-ung nhưng chẳng có ai bắt máy. Jae-wook cũng đang trên đường đến, Na Kyung bắt anh phải nhanh chóng tìm ra địa chỉ nhà Ji-ung, nhưng Jae-wook bảo cô bình tĩnh đợi anh xử lý. Lúc này, Hyun Woo cũng đã phát hiện ra mẹ bỏ quên điện thoại trên gác, nên đem xuống đưa cho mẹ. Na Kyung cuối cùng cũng gọi được cho Ji-ung. Ji-ung hẹn gặp cô ở ngã rẽ. Na Kyung bảo cô đưa Jun Seo đi theo. Ông bố chồng tài phiệt đang nổi cơn thịnh nộ trong biệt thự, may mà bà nội nhận hết mọi việc về mình, nói là mình đã đồng ý cho Hyun Woo làm như vậy. Lão tài phiệt chỉ đành tức giận con dâu nói, nếu hai đứa nó không đưa được người về, thì đừng có bước chân vào cái nhà này nữa. Ji-ung một mình đi gặp Na Kyung, nói muốn để Jun Seo ở nhà mình vài hôm. Na Kyung nghe xong nổi khùng lên. Không phải cô nói cả đời này sẽ không gặp Jun Seo nữa à? Nhưng bây giờ Ji-ung cảm thấy Jun Seo trở về bên mình cứ như một kỳ tích vậy, muốn có thêm kỷ niệm vài ngày với con trai. Đương nhiên Na Kyung không hề tin cô, lúc trước Ji-ung còn từng uy hiếp đòi cướp lại Jun Seo, bây giờ làm sao có thể yên tâm để con trai ở lại đây được. Na Kyung đe dọa sẽ báo cảnh sát tới giải quyết. Đúng lúc hai người đang căng thẳng giằng co, mẹ của Ji-ung vừa hay đi tới, vừa nghe Ji-ung nói Hyun Woo đã đưa Jun Seo về nhà, bà đã biết Na Kyung chắc chắn đến là để đòi con. Bà mẹ nổi cơn thịnh nộ. 10 năm trước, Na Kyung lợi dụng việc sinh non, suýt chút nữa đã đem bà tống vào tù, bây giờ lại muốn chơi trò pháp luật. Bà buông lời đe dọa, nếu Na Kyung báo cáo Ji-ung với cảnh sát, thì bà sẽ đem chuyện Jun Seo không phải con trai ruột của cô ta ra, nói cho ông bố chồng tài phiệt kia. Na Kyung bắt đầu thấy sợ hãi. Cũng may Jae-wook lúc này vừa kịp tới nơi, nghe được yêu cầu của Ji-ung, Jae-wook cũng không tiện nói nhiều, chỉ đành đồng ý. Na Kyung vẫn còn muốn ngăn cản nhưng đã bị Jae-wook túm chặt lôi đi. Bố nói phải đưa Jun Seo trở về, không thì đừng có mơ được đặt chân vào nhà nữa. Thì ra trong lòng Na Kyung, thân phận con dâu nhà tài phiệt mới là điều quan trọng nhất. Jae-wook vô cùng thất vọng, anh bắt Na Kyung phải lên xe. Kể từ lúc bắt đầu nuôi dạy Jun Seo, Na Kyung đã lo sợ sẽ có ngày hôm nay, sợ rằng tất cả đều sẽ tan thành mây khói. Jae-wook an ủi cô sẽ không có chuyện đó đâu, cứ để mọi thứ đấy cho anh xử lý. Nhìn thấy cả hai đứa cháu trai đều không quay về, ông bố chồng tài phiệt giận tím mặt, lập tức mắng con trai con dâu một trận lôi đình. May mà có bà nội đã nhận hết trách nhiệm, ông bố chồng cũng không mắng nữa, chỉ gọi một mình con dâu vào phòng sách. Ông hỏi bao giờ mới đòi được quyền nuôi dưỡng Hyun Woo. Bố chồng đương nhiên biết Na Kyung không muốn làm như vậy, liền nói, tầm nhìn của cô quá hạn hẹp, chỉ biết chăm chăm vào những thứ trước mắt, sau đó yêu cầu cô chuẩn bị một mảnh đất làm phí bồi thường mấy năm qua, cho vợ chồng Ji-ung. Na Kyung trở về phòng, nằm trên giường của Jun Seo khóc không ra tiếng. 10 năm qua nuôi dạy Jun Seo, cô sớm đã coi nó như mạng sống của mình. Bây giờ điều cô lo sợ nhất đã xảy ra, bảo cô làm sao không sợ cho được. Một nhà vui vẻ, một nhà buồn khổ. Ở phía bên này, ông bố dịu dàng Min Ho nhân lúc Jun Seo đã ngủ say, ôm cậu đến giường của Ji-ung. Ji-ung nằm cạnh cậu con trai ngày đêm mong nhớ, 10 năm uất ức cùng nhớ nhung chớp mắt đã được giải tỏa. Jun Seo cũng đang trong giấc mơ gọi mẹ, sau đó rất tự nhiên rúc vào lòng Ji-ung. Hạnh phúc bất chợt ập đến khiến Ji-ung bật khóc. Ngày hôm sau cả nhà đến bãi trượt tuyết, tận hưởng khoảng thời gian đoàn tụ hạnh phúc ngắn ngủi. Thậm chí Ji-ung còn cõng Jun Seo lên lưng, dường như muốn lấp đầy 10 năm đã qua kia. Nhìn thấy mẹ mình vui vẻ như vậy, Hyun Woo biết rằng lần mạo hiểm này vô cùng xứng đáng. Lúc này Min Ho mới hiểu ra Hyun Woo sớm đã biết được bí mật năm đó. Mặc dù cậu không hiểu tại sao người lớn lại làm như vậy, nhưng mục đích cũng là vì cứu cậu. Hai bố con bật khóc ôm chầm lấy nhau. Ngày hôm sau, Na Kyung lại đến tìm Ji-ung, cầu xin cô để Jun Seo sớm được về nhà. Ji-ung nói ngày mai sẽ để Jun Seo trở về, còn cảm ơn Na Kyung, những năm qua đã nuôi dạy thằng bé thành một đứa trẻ vui vẻ khỏe mạnh. Na Kyung không ngờ Ji-ung sẽ nói cảm ơn với mình. Lúc trước cô vẫn luôn sợ Ji-ung sẽ cướp Jun Seo đi mất, nhưng bây giờ, người hiểu cô nhất lại chính là Ji-ung, người cô luôn coi như kẻ thù của mình. Ji-ung chỉ hy vọng Jun Seo có thể vui vẻ mà sống, duyên phận của cô với con trai nhỏ cũng chỉ đến đây thôi. Na Kyung vô cùng cảm động. Khoảnh khắc này, trái tim của hai người mẹ như hòa vào làm một.
Hyunwoo về đến nhà tài phiệt, xin lỗi chuyện đã tự ý đưa Jun Seo đi, bà nội không hề trách móc cậu. Hyunwoo biết được ông nội đã đặt cho cậu cái tên Kim Jun Ki, nói bản thân đồng ý chuyển qua đây ở, nhưng với một điều kiện. Xin ông bà hãy trả Jun Seo lại cho con. Hyunwoo hy vọng bà nội có thể hiểu được nỗi nhớ mong em trai suốt 10 năm qua. Khi nào ông bà quyết định xong, con sẽ chuyển vào đây. Nói xong Hyunwoo đứng dậy chuẩn bị rời đi, bà nội vội vàng đuổi theo mà không hề hay biết, cuộc trò chuyện vừa rồi của hai người đã bị cô cả ở trên tầng nghe thấy hết. Bây giờ cô mới biết, thì ra Jun Seo không phải con ruột của Na Kyung. Cô vừa có chút phấn khởi lại vừa e ngại. Một bên khác, Jae-wook đang lái xe đưa Hyunwoo về nhà. Đến hiện tại Hyunwoo cũng chỉ gọi anh là chú, chưa từng gọi một tiếng bố. Đến đầu làng, Hyunwoo bảo anh đợi một lát, cậu về đón Jun Seo. Jae-wook gọi cậu lại và nói, vẫn luôn thấy có lỗi vì những chuyện đã làm với mẹ con cậu khi xưa, nên mới không dám đến thăm cậu. Jae-wook biết trong lòng Hyunwoo vẫn luôn có một nút thắt, đó là sự áy náy đối với Jun Seo. Bố vẫn luôn coi Jun Seo như một món quà mà con tặng cho bố vậy. Hyunwoo nhẹ nhàng lau đi nước mắt, cảm ơn sự chăm sóc của Jae-wook mấy ngày qua, sau đó quay người đi về hướng nhà mình. Nhìn tấm lưng gầy guộc cô độc của con trai, trái tim Jae-wook cứ như bị từng nhát dao cứa. Cùng lúc này, Minho cũng vừa mới biết tin, nên anh một mình đến tìm Jae-wook. Anh cảm thấy có một số chuyện vẫn nên nói rõ trước. Anh hy vọng trước khi Hyunwoo thành niên, nhà họ Kim đừng dùng quyền giám hộ hợp pháp mà dồn ép Ji-ung. Còn khi Hyunwoo đã 20 tuổi, muốn mang họ Kim hay họ Song đều sẽ do nó tự quyết định, anh nhất định sẽ không ngăn cản. Jae-wook nói anh sẽ quay về thuyết phục ông bố tài phiệt. Thời khắc chia tay cuối cùng cũng đã đến. Tạm biệt cô. Ji-ung chậm chậm ngồi xuống, ôm chặt lấy đứa con trai nhỏ sắp sửa rời đi. Con nhất định phải vui vẻ, khỏe mạnh, trưởng thành nhé. Nhìn Jun Seo vừa đi vừa quay đầu lại, trái tim Ji-ung cảm thấy trống rỗng lạ thường. Sau lần chia tay này, không biết bao giờ họ mới có thể gặp lại nhau. Nhìn chiếc xe dần dần khuất xa, Ji-ung cảm thấy như cả linh hồn của mình cũng đang đi theo. Cô đau khổ khuỵu xuống. Jae-wook về đến nhà liền đi tìm ông bố tài phiệt, hy vọng bố từ bỏ quyền giám hộ hợp pháp đối với Hyunwoo, đừng chia tách mẹ con Ji-ung nữa. Nhưng ông bố lại lấy cái danh vì tương lai của tập đoàn ra, nói Jae-wook chẳng có tiền đồ gì, chỉ biết mắng đàn bà. Jae-wook chỉ đành uy hiếp ông bố, nếu còn tiếp tục như này nữa, anh sẽ chuyển ra ngoài sống. Ông già tức tới nỗi muốn đánh anh. Xin bố đừng mắng con là thằng bất hiếu. Anh nói sẽ nuôi dạy Jun Seo thật tốt, sau đó đi ra khỏi thư phòng. Lên tầng, anh nhìn thấy Na Kyung đang ôm Jun Seo ngủ. Trong lòng cũng cảm thấy yên tâm phần nào. Còn bên này, từ lúc từ biệt Jun Seo, Ji-ung vẫn luôn sốt cao không hạ, may kết quả kiểm tra không bị làm sao. Bà mẹ vừa nhìn đã biết con gái vì đau lòng, nên mới sinh ra cái bệnh đau mà không chết được này, cũng chỉ có người mẹ mới cảm nhận được. Buổi tối, Hyunwoo một mình ở lại chăm mẹ. Ji-ung sốt cao tới ý thức mơ hồ, miệng không ngừng lẩm bẩm tên của Jun Seo. Hyunwoo gọi điện thoại cho Jae-wook, cầu xin anh đưa Jun Seo đến đây, nói mình sẽ thay Jun Seo về đó, làm ơn hãy đưa Jun Seo về bên mẹ của cậu. Tiếng khóc của cậu làm Ji-ung tỉnh táo trở lại, lúc này mới biết Hyunwoo sớm đã biết hết chân tướng. Hyunwoo bật khóc nói mình sẽ đổi với Jun Seo. Ji-ung bảo cậu bỏ ý nghĩ đó đi, nếu con mà đi, mẹ cũng không thể sống được nữa. Hai mẹ con lại ôm chặt lấy nhau òa khóc. Còn Jae-wook ở đầu bên kia điện thoại cũng đau lòng, không ngừng nói xin lỗi. Cô chị cả cho rằng vừa giúp được công ty đàm phán một thương vụ lớn, đang lúc tự mãn thì Na Kyung đưa cho cô ta một sấp ảnh, không ngờ lại là ảnh thân mật của cô ta cùng người tình lúc đi công tác. Tên người tình này còn là chồng của tổng giám đốc phía bên kia hợp đồng. Na Kyung dựa vào tư cách giám đốc pháp lý của công ty, cô vẫn luôn âm thầm điều tra sau lưng mẹ con bà chị cả này. Hiện tại, bí mật lớn như thế này nằm trong tay, cô ngay lập tức đe dọa chị cả rút khỏi công ty Cheonji. Con trai chị cả Seung Ho-on vừa biết được tin đã vội vàng chạy đến, chủ động đề nghị mình sẽ rút khỏi dự án thành phố thông minh. Na Kyung đắc ý cười, thực ra đây mới chính là mục đích thật sự của cô. Năm xưa, ông bố chồng tài phiệt nhờ vào sự giúp đỡ của Na Kyung mới giành được mảnh đất này từ tay nhà bố chồng bà chị cả, cũng gián tiếp dẫn đến cái chết của bố Seung Ho-on. Bởi vậy, mẹ con bà chị cả chịu nhục, chịu khổ trở về đây, cũng là vì muốn cướp lấy mảnh đất này một lần nữa. Nhưng dựa theo tính cách lão tài phiệt, nếu một ngày nào đó phát hiện con gái đang giở trò dưới trướng mình, kết quả chỉ có thể bị đuổi khỏi nhà. Mắt thấy kế hoạch sắp thành lại bị phá hỏng, Seung Ho-on chỉ đành quỳ xuống, cầu xin Na Kyung để cho hai mẹ con cậu một con đường sống. Mãi cho đến hôm nay, cô chị cả mới biết được Jun Seo là con ruột của Ji-ung từ cuộc nói chuyện của mẹ và Hyunwoo. Bây giờ thời thế đã đảo lộn, Na Kyung mặc dù có hơi sợ hãi nhưng vẫn giả vờ bình tĩnh, thẳng thừng phủ nhận. Cô chị cả nói, vậy thì đi làm xét nghiệm ADN đi. Na Kyung bị dồn vào góc tường. Chẳng lẽ đứa con tôi mang thai sinh ra mới tính là con à? Jun Seo là đứa con mà tôi đã dành toàn bộ tình yêu mà nuôi lớn, nó là con của tôi. Chị cả nói, lời này cô đi mà nói với bố ấy. Nói xong xoay người đi về phía biệt thự. Na Kyung vội vàng đuổi theo, vừa chạy vào nhà đã ôm chầm lấy Jun Seo. Jun Seo hỏi mẹ tại sao lại cứ run rẩy vậy. Cô chị cả như mở cờ trong bụng, cô ta không gấp gáp nói bí mật này ra cho bố nghe, mà ngồi thưởng thức mùi vị mèo vờn chuột này một lúc. Na Kyung đương nhiên hiểu được điều này,
không ngừng ra hiệu chị cả đừng lôi cô chết chung. Lúc đang nói chuyện liền lôi cô ta ra ngoài, làm cho hai vợ chồng Tài Phiệt lờ mờ chả hiểu chuyện gì. Không biết hai cái đứa này đang giở trò gì. Na Kyung nói với chị cả, cô sẽ lôi kẻ đâm sau lưng mình cùng chết. Bà chị cả xem thường cười khẩy một cái, cô không biết bao nhiêu năm nay, Na Kyung đã thu thập được tất cả những vụ bê bối của hai mẹ con cô ta lúc ở nước ngoài. Nếu bà chị cả khăng khăng đòi công khai bí mật của Jun Seo ra, thì cùng nhau chết chung một thuyền mà thôi. Bây giờ cả hai đều đã nắm được thóp của nhau, kẻ địch có thể ngay lập tức chuyển mặt thành bạn. Bà chị cả đưa ra điều kiện, không được động vào dự án thành phố thông minh của Seung Ho On. Còn Na Kyung cũng muốn biết, rốt cuộc ai đã tiết lộ bí mật của mình. Bà chị cả đương nhiên sẽ không nói là nghe thấy từ chỗ của mẹ, càng giữ bí mật thì Na Kyung càng sợ hãi hơn. Con át chủ bài này tốt hơn hết cứ giữ lại đã, chuyện này làm Na Kyung tức điên lên. Nhưng đương nhiên cô cũng sẽ không ngồi im chờ chết. Cô cố gắng hết sức giúp lão Tài Phiệt giải quyết vấn đề các hộ gia đình không chịu giải tỏa. Ông bố chồng quả nhiên vui mừng vô cùng. Bà chị cả cũng không thể không giả vờ vui vẻ. Bố chồng nói sẽ đáp ứng một nguyện vọng của Na Kyung. Nếu như con có làm sai chuyện gì đó, xin bố hãy tha thứ cho con một lần. Bà chị cả vừa nghe đã biết cô có ý đồ gì. Ông bố chồng đang hào hứng nên đồng ý ngay lập tức. Lúc ra ngoài, chị cả nói với Na Kyung cô thật là ngây thơ. Na Kyung giả vờ không hiểu hỏi tại sao. Thì ra bà chị cả đã quá hiểu ông bố già của mình rồi, phạm lỗi mà vẫn có thể được bố tha thứ à? Cái này rõ ràng chỉ là một trò đùa. Lúc này Na Kyung lại bắt đầu cảm thấy vô cùng lo lắng. Hôm nay ông bố chồng Tài Phiệt gọi con dâu vào thư phòng, viết 3 chữ Kim Jun Ki, đưa cho cô, bảo cô đưa cho Hyun Woo làm quà, bảo cô nhanh chóng xử lý chuyện quyền giám hộ hợp pháp. Sau đó Na Kyung hẹn gặp bố dượng của Hyun Woo, đưa cho anh một tập tài liệu, nói rằng đó là sự bồi thường cho anh sau khi từ bỏ quyền giám hộ Hyun Woo. Nói rằng Hyun Woo sớm muộn gì cũng trưởng thành, lúc đó nếu nó tự mình đổi sang họ Kim, thì anh sẽ không nhận được bất kỳ khoản bồi thường nào nữa. Xin hỏi bây giờ cô đang nói tiếng người đấy à? Na Kyung nói, anh đừng vội từ chối, cứ suy nghĩ cho kỹ rồi hãy đưa ra câu trả lời. Về đến nhà, Minho mở tập tài liệu ra xem, bên trong ngoại trừ 3 tờ khế đất ra còn có một tờ giấy có viết tên, bên trên là 3 chữ Kim Jun Ki, thình lình hiện ra. Minho tức giận gọi điện thoại cho Na Kyung, hỏi cô rốt cuộc là có ý gì. Na Kyung thẳng thắn thừa nhận, đây là chỉ thị của ông bố chồng Tài Phiệt. Chuyện mà lão già đã quyết định, anh đấu không lại đâu. Đúng lúc này Ji-ung đi vào, Minho vội vàng cất tập tài liệu kia đi, nói mình phải ra ngoài làm chút chuyện. Ji-ung nhìn thấy tờ giấy bị bỏ quên ở trên bàn, mở ra xem, một dự cảm không lành hiện lên trong tâm trí cô. Minho đi đến tập đoàn tri ân Di tìm lão Tài Phiệt, đem tập văn kiện trả lại cho ông ta. Lão Tài Phiệt tưởng rằng anh chê tiền bồi thường quá ít, nhưng Minho nói, anh là vì Hyun Woo với Jun Seo, bởi vậy sẽ không bao giờ lật mặt. Lão Tài Phiệt vô cùng bất ngờ, sao lại nhắc đến lũ trẻ ở đây? Minho trách ông năm đó cướp Jun Seo đi rồi, bây giờ còn muốn cướp luôn cả Hyun Woo đi nữa, rốt cuộc ông có lương tâm hay không vậy? Lúc này lão Tài Phiệt mới hiểu ra, thì ra Jun Seo cũng là con của Ji-ung. Minho cũng nhận ra ông già này cũng bị che giấu suốt bao năm qua. Nuôi ong tay áo, nuôi cáo trong nhà. Một Tài Phiệt mạnh mẽ cả một đời, lần này lại bị con dâu chơi một vố lớn. Lúc Minho đi ra ngoài thì đụng phải Jae-wook, biết được tin bố đã biết chuyện của Jun Seo, chuyện anh lo lắng nhất cũng đã xảy ra rồi. Minho không hiểu nổi người của gia đình này, tại sao lại cứ phải lừa gạt lẫn nhau như vậy, đến việc con do ai sinh ra cũng giấu giếm. Các người có thấy có lỗi với Ji-ung không? Bây giờ còn dám dùng đất đai ra đổi lấy Hyun Woo nữa. Minho cảnh cáo Jae-wook, nếu bọn họ còn tiếp tục làm như vậy, anh sẽ đem tất cả mọi chuyện công bố ra bên ngoài. Jae-wook đến văn phòng của bố, hy vọng ông đừng quản chuyện của Hyun Woo nữa. Nhưng bây giờ ông bố đang tức giận nên không nghe vào bất kỳ lời khuyên nào. Nghe Jae-wook bảo, ông hãy giả vờ như chưa hề nghe thấy chuyện của Jun Seo, ông già nổi trận lôi đình. Chuyện gì tao cũng có thể bỏ qua, nhưng lừa dối là thứ tao không bao giờ tha thứ được, lại còn dám lừa tao suốt 10 năm qua. Con cũng chỉ vì muốn bảo vệ cái gia đình này mà thôi. Ông bố tức giận đuổi anh cút đi. Còn Ji-ung ở bên này, từ lúc nhìn thấy tờ giấy viết tên Kim Jun Ki kia, luôn cảm thấy không ổn. Minho trở về nhà cũng không giấu giếm nữa, nói rằng anh đã đi tìm lão Tài Phiệt. Lúc này Ji-ung mới biết, tất cả bí mật bây giờ đều không còn là bí mật nữa rồi. Cô tìm đến ông bố chồng Tài Phiệt, trả lại ông tờ giấy kia, nói sẽ không để Hyun Woo nhận tổ nhận tông. Thậm chí cô còn nói hết nỗi uất hận đã giấu kín nhiều năm nay. Lúc cô mới kết hôn với Jae-wook, bố chồng bắt cô đứng ngoài đường gió lạnh đợi ông. Còn nói, thà cắt đứt quan hệ cha con, còn hơn chấp nhận thứ con dâu như cô, dù cô có sinh con ra, cũng sẽ không được chấp nhận là người nhà họ Kim. Ông không hề biết lúc đó Ji-ung đã mang thai Hyun Woo rồi. Bây giờ Ji-ung hy vọng ông có thể tuân thủ lời hứa trước kia, không để Hyun Woo kế thừa gia nghiệp và đừng làm phiền gia đình của cô. Khi cô định rời đi thì ông đã nói xin lỗi. Tài Phiệt một đời quật cường, cuối cùng cũng chịu cúi đầu nhận sai. Cậu con trai biết mình sắp chết rồi. Vết bầm tím khắp cơ thể đều nói lên rằng sinh mệnh của cậu chẳng còn bao lâu nữa. Cậu lên mạng, dùng tài khoản ẩn danh nhắn tin với Hiso, cô gái cậu yêu thầm đã lâu. Hiso hỏi, rốt cuộc nguyện vọng của cậu là gì? Lần trước cậu vẫn chưa nói cho tôi biết.
Hyunwoo chần chừ một lúc, nói đã thực hiện được mong ước tìm em trai của mình rồi. Lúc nhỏ mình từng mắc phải một căn bệnh nặng, là em trai đã cứu sống mình, từ đó đến giờ đã chia xa 10 năm. Hiso vô cùng vui mừng cho cậu, nhưng câu tiếp theo của Hyunwoo lại làm cô lo lắng. Cậu nói có thể bệnh của mình lại tái phát rồi. Hiso sốt ruột bảo cậu nhanh đi khám bệnh. Nhưng Hyunwoo lại nói, cô hãy quên những gì cậu vừa nói đi, sau đó gập máy tính lại. Hiso cảm thấy cách nói của người bạn ẩn danh này mang lại một cảm giác thân thuộc kỳ lạ. Hôm nay Ji-ung về đến nhà, mẹ cô có chút hoảng hốt lôi cô lại, lấy một đống giấy đẫm máu ra khỏi túi rác, nói là tìm thấy ở trong thùng rác của Hyunwoo. Ji-ung lập tức có chút kích động, mẹ cô lo lắng hỏi có phải tái phát lại rồi hay không. Ji-ung giả vờ trấn tĩnh an ủi mẹ, vẫn luôn làm kiểm tra định kỳ mà, chắc không phải đâu. Đang nói thì Hyunwoo từ ngoài trở về, hai mẹ con chỉ đành không nhắc tới chuyện này nữa. Ji-ung đi lên tầng, hỏi Hyunwoo có phải bị chảy máu mũi không, nói bà ngoại đã nhìn thấy giấy vệ sinh thấm máu. Hyunwoo giả vờ là do vô tình không cẩn thận bị chảy máu lúc ngoáy mũi. Ji-ung đề nghị cậu đi làm kiểm tra sức khỏe một lần. Hyunwoo lộ rõ có chút không muốn, cảm thấy mỗi lần chờ đợi kết quả kiểm tra đều là một lần dày vò. Nhưng dưới sự kiên trì của mẹ, cậu vẫn miễn cưỡng đồng ý. Còn bên này, Hiso vẫn đang lo lắng cho người bạn ẩn danh kia, cứ cảm thấy như có quen biết nhau. Cô nghĩ tới cuộc trò chuyện buổi tối hôm đó. Nghe nói từ chối lời thỉnh cầu cuối cùng của người khác, người đó sẽ gặp xui xẻo cả một ngày. Lại nghĩ đến lúc Hyunwoo tỏ tình với cô, nghe nói nếu từ chối lời thỉnh cầu cuối cùng của người khác, người đó sẽ gặp xui xẻo cả một ngày đấy. Trong lòng vô cùng hoảng loạn. Hôm nay Ji-ung nhận được điện thoại của quản lý, bắt buộc phải xác nhận một email. Thế là cô mở máy tính của Hyunwoo lên, vô tình nhìn thấy đoạn tin nhắn của Hyunwoo với Hiso. Nhìn thấy cuộc trò chuyện của bọn nhỏ không kiềm được bật cười. Nhưng tin nhắn phía dưới đã trực tiếp hạ gục cô, hai chữ tái phát kia như đẩy cô rơi vào cõi chết. Cô thất thần bước ra khỏi phòng con trai, gục xuống chân cầu thang, chợt hiểu ra mọi chuyện. Cô chạy vào phòng ngủ tìm tài liệu đã thu thập khi trước, ký ức đau khổ 10 năm trước làm cô đầu đau như búa bổ. Nhưng cô là một người mẹ, bắt buộc phải kiên cường đứng lên. Ji-ung nỗ lực thuyết phục bản thân, y học bây giờ đã khác xa với 10 năm trước rồi, ngày mai cô với Minho nhất định sẽ đưa Hyunwoo đi kiểm tra. Còn lúc này, Hyunwoo trở lại phòng thì điện thoại của mẹ để quên, nó đang kêu lên không ngừng, hóa ra là thông báo còn có một email phải trả lời. Hyunwoo đột nhiên ý thức được cái gì đó, cậu mở máy tính ra. Email đó nằm ngay cạnh hộp trò chuyện đoạn cậu nói bệnh cũ tái phát. Cậu biết bí mật đã không thể giấu được nữa rồi. Một nhà ba người, ai nấy đều có tâm sự riêng ngồi vào bàn ăn. Cuối cùng Minho vẫn mở miệng nói, ngày mai đưa Hyunwoo đi kiểm tra, nhưng Hyunwoo lại không đồng ý, cậu sợ phải nghe kết quả xác nhận. Ji-ung lúc này vô cùng gấp gáp. Con còn định giấu bố mẹ đến lúc nào nữa? Con muốn bố mẹ phải để con một mình chịu áp lực bệnh tình tái phát sao? Hyunwoo chỉ đành đồng ý. Ngày hôm sau cả nhà cùng đi đến bệnh viện, kiểm tra kỹ lưỡng xong, Minho hỏi lúc nào mới có kết quả, bác sĩ nói phải chờ đến tuần sau. Trên đường về nhà Hyunwoo rõ ràng tâm sự trùng trùng, mỗi người đều đang nỗ lực kiềm chế cảm xúc của mình. Hyunwoo xuống xe với lý do có hẹn với Hiso. Minho về đến nhà, đến dọn dẹp phòng hộ Hyunwoo, vô tình nhìn thấy danh sách nguyện vọng. Từng hàng nguyện vọng đó cứ như cái dùi đâm sâu vào tim Minho vậy. Anh một mình chạy đi tìm bác sĩ, hỏi tái phát như vậy có cách nào cứu không? Từ miệng bác sĩ, Minho biết được một phương pháp trị liệu. Một phương pháp đưa cả gia đình anh lâm vào tuyệt vọng một lần nữa. Ông bố chồng nhìn con dâu đầy ác ý, nhưng Na Kyung vẫn chưa hề biết chuyện, vẫn làm ra bộ dạng một người mẹ tốt đối với Jun Seo. Bố chồng tài phiệt thật sự nhịn không nổi nữa, nghĩ lại lúc trước đứa con dâu xảo quyệt này còn mượn cơ hội để lại cho chính mình một đường lui. Nếu như con có làm sai chuyện gì, xin bố hãy tha thứ cho con một lần. Ông bố chồng nhất thời tức giận ném đũa đi, đứng lên nói, không ăn nữa, rồi lập tức đi về phòng. Lúc này Na Kyung đem trà mang vào, cô vẫn chưa biết chuyện bố dượng Hyunwoo tìm đến bố chồng, đã đem chuyện Jun Seo không phải do cô sinh ra nói hết một lượt. Vậy nên Na Kyung vẫn đang hết lòng giành công, nói chuyện quyền nuôi dưỡng Hyunwoo sắp về tay rồi. Ông bố chồng biết hết mọi chuyện chỉ lạnh nhạt nói một câu. Từ hôm nay trở đi không được nhắc đến chuyện này nữa, đợi đến lúc Hyunwoo trưởng thành rồi bàn sau. Điều này làm Na Kyung không thể hiểu nổi nữa, lòng đầy nghi ngờ đi ra khỏi phòng. Bên này, Jae-wook với mẹ đang nói về chuyện đó, cầu xin mẹ đi khuyên bố đừng đi truy vấn chuyện ai là người sinh ra Jun Seo nữa. Bà chị cả cũng đến tìm mẹ nói, bây giờ không thể để Hyunwoo nhận tổ quy tông nữa, không thì nó sẽ lại trở thành con trai của Na Kyung, như thế, sau này cả công ty đều thuộc về cô ta rồi. Người trong cái nhà này không nhiều, nhưng lại đủ chủng loại. Nhìn vào thế giới của những người có tiền này, cả cái nhà ai ai cũng biết Jun Seo không phải con do Na Kyung sinh ra rồi, nhưng bản thân Na Kyung vẫn không hề phát giác ra điều này, vẫn tự tìm đường chết. Cô ta đề nghị với bố chồng nên tiêu diệt hết mấy lão già trong tập đoàn đi, bắt đầu thay đổi quản lý từ trên cao xuống. Ông bố chồng tài phiệt nghe xong vô cùng tức giận, ông cho rằng con dâu đang muốn xây dựng thế lực riêng, cố ý muốn cắt đứt thân tín của mình. Không thể chịu nổi nữa, bố chồng lớn tiếng khiển trách Na Kyung. Giấu tôi chuyện của Jun Seo suốt 10 năm chưa đủ, bây giờ cô còn muốn khai trừ người của tôi nữa sao?
Nghe được lời này, Na Kyung sợ như trời sắp sập vào đầu. Cô như phát điên chạy tới văn phòng bà chị chồng, mắng cô không tuân theo thỏa thuận, dám đi báo cho bố biết chuyện. Nhưng chị cả dứt khoát phủ nhận không phải do cô nói. Lúc cô định đi tìm ông xã Jae-wook cầu cứu, lại nhận được thông báo, người đã ra khỏi cuộc họp thì không thể quay lại. Bây giờ Na Kyung vô cùng lo sợ, không biết phải làm thế nào để bảo vệ chính mình. Lúc này trợ lý bước vào phòng và nói, văn phòng chủ tịch đã phát đi một công văn, Na Kyung tạm thời bị đình chỉ công tác. 10 năm cố gắng bị hủy hoại, Na Kyung làm sao có thể cam tâm mất đi tất cả. Cô đến văn phòng của bố chồng, hỏi có phải muốn đuổi cô khỏi công ty không? Lão tài phiệt nói chuyện này là do cô tự tìm đến. Na Kyung chỉ đành lôi Jun Seo ra làm tấm chắn. Cô nói bản thân đã tận tâm tận sức nuôi dạy thằng bé, vẫn luôn coi nó như con ruột. Nhưng lão tài phiệt nghe xong càng thêm tức giận. Nếu như cô thật sự yêu thương Jun Seo thì đã không lôi nó ra thương lượng với ông. Đây không phải chuyện mà một người mẹ sẽ làm. Na Kyung vẫn không chịu từ bỏ. Cô nói, lúc trước bố đã từng đồng ý với con một nguyện vọng, lão tài phiệt đã không thèm quan tâm đến con dâu nữa. Đến cái này cô cũng đã tính kỹ cả rồi, đúng là quá ác độc. Nhìn thấy bố chồng quyết đoán như vậy, Na Kyung chỉ có thể cúi đầu nhận sai, hy vọng bố có thể cho cô một cơ hội nữa. Nhưng lúc này lòng bố chồng đã tỏ như gương, bảo Na Kyung về nhà chuyên tâm làm mẹ của Jun Seo đi, những việc khác đừng có nghĩ nữa. Na Kyung về nhà quỳ trước mặt mẹ chồng, xin bà cứu lấy mình, nhưng mẹ chồng nói bản thân cũng không có cách nào cả, khuyên cô nghe lời bố chồng, về nhà chuyên tâm làm một bà nội trợ, đừng tranh chấp mấy chuyện vô ích nữa. Jae-wook trở về nhà, biết chuyện, nhìn thấy bộ dạng của vợ thì anh liền nói, chúng ta dọn ra ngoài sống đi, đợi khi nào bố hết giận thì lại chuyển về. Nhưng đã nuốt giận trong cái nhà này 16 năm rồi, Na Kyung không cam tâm cứ vậy mà bị đuổi ra ngoài. Đúng lúc này, cô đột nhiên nghĩ đến một chuyện có thể khiến cô chết đi sống lại. Cô biết, cơ hội bố chồng quỳ trước mặt cô đã tới rồi. Bố nhất định sẽ tha thứ cho em, ông ấy sắp phải cúi đầu trước em rồi. Jae-wook bị câu này của cô làm cho mơ hồ. Nếu ông ấy muốn cứu sống Hyun-woo thì sẽ không thể đối xử với em như vậy nữa. Jun Seo là con trai của em, tất cả mọi chuyện của nó đều phải thông qua sự đồng ý của em. Jae-wook không khỏi có chút bất an trong lòng. Bên này, Na Kyung mặt mày rạng rỡ như chưa có chuyện gì xảy ra, vẫn như thường lệ ăn cơm với gia đình, còn nói mấy ngày nữa sẽ để Jun Seo tới nhà Hyun-woo. Biểu hiện của cô khác thường như vậy làm cả nhà đều thấy ngạc nhiên. Bố chồng cho rằng cô đang giận dỗi với mình, Na Kyung giải thích nói, mình không dám nghĩ như vậy, tất cả đều nghe theo ý của bố chồng mà làm. Bố mẹ chồng nghĩ mãi cũng không hiểu được biểu hiện của Na Kyung. Bố chồng biết cô ta có dã tâm với công ty, nhưng bọn họ không thể ngờ tới thủ đoạn mà Na Kyung đang chuẩn bị. Chính là bệnh tình của đứa cháu trai cả Hyun-woo. Đối với thái độ trái ngược của Na Kyung, Jae-wook cũng vô cùng nghi ngờ, anh hỏi cô đã tìm được cách gì rồi? Có phải có liên quan đến Hyun-woo không? Na Kyung đương nhiên sẽ không để lộ con át chủ bài này rồi. Jae-wook cảnh cáo cô một lần nữa, đừng lợi dụng con cái, nếu không đến anh cũng không cứu nổi cô đâu. Nhưng lúc này Na Kyung đã không còn bình thường nữa rồi. Người có thể bảo vệ em cũng chỉ có em mà thôi. Jae-wook cầu xin bố buông tha cho Na Kyung. Lão tài phiệt tức giận nói anh quá mức mềm lòng rồi, mềm lòng như này làm sao mà tiếp quản công ty được. Jae-wook nói, trước giờ bố luôn bồi dưỡng cô ấy, vẫn luôn để cô ấy nắm giữ chức vị cao, bây giờ bố lại muốn cô ấy quay về chăm chồng, chăm con, có phải quá nhẫn tâm rồi hay không? Nhưng ông bố chồng tài phiệt đã hạ quyết tâm, ông biết con trai mình do dự không quyết, thế nên mới quyết định, cứ để mình ông làm người tàn ác đi, giúp cháu trai diệt sạch hậu họa về sau. Xem ra Jae-wook muốn đứng ở giữa cũng không thể được. Hôm nay, Na Kyung họp tổ chương trình, vị bác sĩ lần trước cô hỏi cũng có mặt. Bác sĩ tốt bụng hỏi cô, đứa trẻ mắc bệnh máu trắng lần trước thế nào rồi, có phải đã xác nhận bị tái phát không? Quản lý của Ji-ung nghe được tin này, vô cùng nghi hoặc, hỏi cô là con của người bạn nào. Na Kyung do dự đổi chủ đề, còn Hyun-woo vẫn đang đợi kết quả xét nghiệm, thật ra cậu sớm đã chuẩn bị tâm lý cho việc tái phát bệnh. Cậu hẹn Jae-wook ra gặp mình, nghiêm túc cầu xin anh một chuyện. Nếu như có một ngày bệnh của tôi tái phát, xin chú tuyệt đối đừng để Jun Seo cứu tôi. Jae-wook nhất thời không biết phải trả lời như thế nào. Hyun-woo nói, bởi vì đã có Jun Seo nên cậu mới sống thêm được 10 năm, sau này không muốn phải nhìn thấy thằng bé vì mình mà chịu khổ nữa. Những lời này làm cho trái tim Jae-wook vô cùng hoảng loạn, anh nắm chặt lấy tay Hyun-woo, hỏi cậu rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Nhưng đứa trẻ hiểu chuyện Hyun-woo này không muốn nói cho anh biết sự thật, cậu đứng và đi ra khỏi nhà hàng. Jae-wook vội vàng đuổi theo túm lấy cậu. Hyun-woo nói, sau này hãy để Jun Seo thỉnh thoảng được gặp mẹ, tôi không còn cứu nổi nữa. Nói xong, chớp mắt cậu đã bị ngất, ngã vào lòng Jae-wook. Hyun-woo, con tỉnh lại đi, tỉnh lại đi. Cậu bé thoi thóp nằm trên giường, mẹ cậu vuốt ve gương mặt nhợt nhạt của con trai, không kiềm được mà bật khóc. Ji-ung đi ra khỏi phòng bệnh, nói cho Jae-wook biết việc mấy ngày trước đưa Hyun-woo đi làm kiểm tra. Kết quả phải đợi tuần sau mới có. Nhưng Hyun-woo đã biết mình đã tái phát bệnh, chỉ là luôn giấu không để cho bất kỳ ai biết mà thôi. Ji-ung hỏi Jae-wook, đoạn thời gian sống ở biệt thự đó, các người có cảm thấy có chỗ nào không đúng không? Jae-wook nói không hề thấy điểm khác thường nào cả. Ji-ung cảm thấy vô cùng kỳ lạ, tại
Tại sao Na Kyung lại biết chuyện này, còn hỏi bác sĩ dấu hiệu tái phát bệnh? Jae-wook đột nhiên nhớ ra, hôm qua lúc Na Kyung vốn dĩ đang rơi vào tuyệt vọng, đột nhiên nghĩ ra kế hay nào đó. Nếu bố muốn cứu sống Hyunwoo thì không thể đối xử với em như vậy được. Lúc này Jae-wook mới hiểu ra, thì ra bệnh tình Hyunwoo là cọng rơm cứu mạng của Na Kyung. Còn Ji-ung đang rơi vào vòng xoáy tự trách, năm đó vì cứu sống Hyunwoo cô đã từng hứa với Chúa. Tôi đã hứa với Chúa rồi, cả đời này sẽ không gặp lại đứa con này nữa. Nhưng bây giờ bản thân lại phạm vào lời hứa năm đó, tham lam gặp Jun Seo, vậy nên hiện tại chính là hình phạt của Chúa dành cho cô. Jae-wook an ủi cô đừng nghĩ nhiều, anh nhất định sẽ cứu sống Hyunwoo. Trên đường trở về, Jae-wook nhớ lại hôm đó hỏi Na Kyung, cách của em có phải có liên quan đến Hyunwoo không? Em phải giữ lại cho mình con át chủ bài chứ. Jae-wook cuối cùng cũng hiểu được con át chủ bài của cô, chính là muốn Hyunwoo tái phát bệnh. Chuyện đầu tiên anh ta làm sau khi về nhà chính là chất vấn Na Kyung, có phải đã sớm biết chuyện Hyunwoo tái phát bệnh không? Na Kyung đương nhiên là phủ nhận chuyện đó, nhưng Jae-wook đã sớm nhìn thấu người đàn bà nham hiểm này rồi. Con của tôi tái phát bệnh, đối với cô đây là một tin tốt. Trước áp lực của anh ta, những điều giấu giếm của Na Kyung dần lộ ra, cô nói bản thân chỉ là tự bảo vệ chính mình, không cần biết đúng sai thế nào. Jae-wook cứ nghĩ đến chuyện Na Kyung lợi dụng đứa con của chính mình để ép buộc bố anh phải xin lỗi, cầu xin cô ta tha thứ, nên không kiềm được tức giận, anh nói sẽ không tha thứ cho cô ta. Na Kyung vẫn cố chấp muốn lôi chuyện tình cảm ra để giải thích. Tất cả mọi thứ về Jun Seo đều phải có sự đồng ý của cô, tôi muốn giành lại quyền lợi đó. Na Kyung nháy mắt trở nên sợ hãi đến nỗi mặt trắng bệch. Tiếng hai người cãi nhau làm Jun Seo tỉnh giấc. Jae-wook không thèm quan tâm đến sự phản đối của Na Kyung, bế Jun Seo đến phòng ngủ của bố mẹ. Đợi lúc Jae-wook quay lại, Na Kyung liền hỏi anh ta có phải muốn ly hôn với cô không? Bản thân cô chưa từng làm sai chuyện gì, anh không được phép giành mất quyền nuôi dưỡng Jun Seo của cô. Jae-wook nói, vậy tôi sẽ sa thải cô ra khỏi công ty, làm cô không bao giờ được làm luật sư nữa. Na Kyung hoảng hốt nói, em làm vậy cũng chỉ là nghĩ cho Jun Seo, em không muốn nó chỉ là công cụ để cứu Hyunwoo. Nhưng Jae-wook bây giờ đã nhìn thấu sự nham hiểm của vợ. Sau khi cô biết Hyunwoo tái phát bệnh, cô liên tục Minho từ bỏ quyền nuôi con, chẳng qua chỉ là đợi Hyunwoo trở thành con trai của cô. Nếu như xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn, cô sẽ có thể danh chính ngôn thuận lấy đi mọi thứ của Hyunwoo. Hyunwoo trong phòng bệnh đã tỉnh lại, nhìn túi truyền dịch, thằng bé liền biết cơn ác mộng 10 năm trước lại quay lại rồi. Mà lúc này bác sĩ cho hay, bệnh của Hyunwoo lại tái phát như trước, nói cần nhanh chóng tìm ra người hiến tặng tủy. Ji-ung vừa khóc vừa cầu xin bác sĩ cứu lấy con trai. Lúc đi ra cô liền bắt gặp Jae-wook, cô nói với anh Hyunwoo được chẩn đoán là tái phát bệnh cũ. Chuyện mà bản thân cô lo lắng 10 năm trước, cuối cùng đã xảy ra rồi. Jae-wook an ủi cô, y học bây giờ không giống 10 năm trước nữa rồi, nhất định sẽ có cách chữa trị. Ji-ung lau nước mắt sau đó cố gắng mỉm cười, bước vào phòng bệnh, dặn dò Hyunwoo phải đồng ý nhận trị liệu. Bệnh viện vẫn đang cố gắng tìm người hiến tặng. Nhưng Hyunwoo lại không muốn tiếp tục ngu ngốc đợi trong bệnh viện nữa, thằng bé vẫn còn rất nhiều việc muốn làm nhưng lại chưa làm được. Minho cố nén nỗi đau, anh nói anh đều hiểu ý muốn của cậu, nên quyết định bàn với bệnh viện về chuyện xuất viện. Mỗi người chúng ta đều nên mang theo lời chúc phúc mà đến với thế giới này. Nhưng mà Jun Seo lại không thể như vậy, bởi nó ra đời là vì để cứu mạng con. Hyunwoo nói với mẹ, nhất định phải nghe theo trái tim mách bảo, nó không muốn Jun Seo lớn lên cảm thấy bản thân sinh ra chỉ là một công cụ. Cuối cùng Ji-ung cũng hiểu ra lý do mà con trai cố gắng che giấu bệnh tật, cô chỉ có thể ứa nước mắt đồng ý yêu cầu của con. Lúc ra khỏi phòng bệnh, Ji-ung không thể nén nổi nỗi đau xé ruột xé gan, ngồi sụp xuống mà khóc nức nở. Cô không thể mở to mắt mà nhìn con trai đi vào chỗ chết được. Cuối cùng cô vẫn quyết định gọi điện cho Na Kyung. Na Kyung đương nhiên biết Ji-ung gọi cho cô là có chuyện gì, nhưng cô vẫn giả vờ bình tĩnh và đồng ý lời mời gặp mặt của Ji-ung. Cô ta thầm vui trong lòng, cơ hội mà bản thân vẫn luôn đợi cuối cùng cũng đến, nhưng cô ta không hề tỏ ra nôn nóng. Na Kyung phải đào ra một cái hố để Ji-ung tự mình nhảy vào. Cô ta cố tình làm ra vẻ tự cao, chỉ trích Ji-ung việc lấy Jun Seo ra làm công cụ, trước giờ không hề để tâm đến suy nghĩ của thằng bé. Đối mặt với Ji-ung đang đau khổ cầu xin, Na Kyung nói, cô chẳng qua chỉ là mẹ của Hyunwoo, không phải là mẹ của Jun Seo. Tôi không có cách nào nói những lời tàn nhẫn như vậy với Jun Seo, cũng giống như cô phải bảo vệ con trai của cô, tôi cũng cần bảo vệ con trai của tôi. Nói xong Na Kyung liền rời đi, Ji-ung vội vã chạy theo và nói, bản thân sẽ từ bỏ tất cả. Chỉ cần có thể cứu sống Hyunwoo, cô sẽ tự nguyện từ bỏ quyền giám hộ, sau này cũng sẽ không xuất hiện trước mặt hai đứa con trai nữa. Thấy Na Kyung chần chừ không trả lời, Ji-ung liền quỳ xuống trước mặt cô ta. Na Kyung làm bộ làm tịch đỡ cô đứng dậy, sau đó nói bản thân thật sự làm không làm được, cần phải về nhà bàn bạc lại với chồng. Có thỉnh cầu của Ji-ung làm hậu thuẫn, Na Kyung quay về công ty tìm ông chồng Jae-wook, kiên quyết bảo anh đi thương lượng với bố chồng. Địa vị ở công ty và cả thân phận là mẹ của Jun Seo, hai thứ này cô ta sẽ không bao giờ từ bỏ. Jae-wook hỏi cô ta rốt cuộc lấy đâu ra tự tin mà đàm phán. Na Kyung nói, thời gian ở bên cạnh tôi, Jun Seo là do tôi nuôi lớn, muốn cứu Hyunwoo thì nhất định phải có sự đồng ý của tôi. Na Kyung về nhà nói với mẹ chồng, phải mang Jun Seo đi du lịch mấy ngày.
Bà mẹ chồng lại không nhận ra được kế hoạch của cô ta, nghe cô ta nói đi đến khu trượt tuyết để thư giãn liền không hề ngăn cản, mà đồng ý. Lúc Jae-wook về đến nhà biết được Na Kyung mang theo Jun Seo ra ngoài đi du lịch, trong lòng liền có một dự cảm không lành. Anh ta gọi điện thoại cho Na Kyung nhưng không có ai nhấc máy. Bực mình anh ta liền ném chiếc điện thoại lên sofa. Anh ta biết rõ đây chính là lời cảnh cáo Na Kyung dành cho anh ta. Na Kyung xảo quyệt đương nhiên sẽ không tiết lộ ra tung tích của bản thân. Cuối cùng Jae-wook cũng gọi điện được cho cô ta. Na Kyung bảo anh ta gặp mặt ở nơi mà năm xưa anh cứu cô. Jae-wook rất bối rối. Na Kyung muốn làm anh nhớ cho kỹ ký ức đó, sau đó liền cúp điện thoại. Cô ta cõng Jun Seo đến gần ngọn hải đăng, rồi nói với Jun Seo, đây là nơi mẹ và bố gặp mặt lần đầu tiên. Khi đó Na Kyung rất hay bị bố mắng, trong lúc tức giận đã tới bờ biển muốn tự tử, nhưng lại được một cậu thiếu niên đẹp trai cứu. Người con trai đó chính là Jae-wook. Từ lúc đó, Na Kyung càng nỗ lực nâng cao bản thân, hy vọng có một ngày bước vào được thế giới của Jae-wook. Mà Hyunwoo ở bên này cũng đã kết thúc trị liệu trở về nhà, đợi người hiến tặng. Thằng bé đề nghị cả nhà cùng đi biển nghỉ mát. Lúc bọn họ đang đi dạo trên bờ biển thì phát hiện Jun Seo cũng đang ở đây. Hai anh em vui mừng chạy lại rồi ôm chặt lấy nhau. Lúc này Jae-wook cũng đã nhớ ra câu chuyện ngày xưa, vội vàng chạy tới bãi biển. Một nhà 6 người cuối cùng cũng gặp nhau. Na Kyung đề nghị đi ăn cơm cùng nhau. Jun Seo hỏi, mình có thể đi tới nhà anh trai chơi được không? Minho không chút nghĩ ngợi liền đồng ý, nhưng lại gặp phải sự phản đối quyết liệt của Na Kyung. Jae-wook bởi vì sự vô lễ của vợ mình mà xin lỗi Minho. Hyunwoo cũng nhanh chóng gắp cho Jun Seo món mà cậu thích ăn nhất, hoàn toàn hóa giải tình huống khó xử vừa rồi. Ăn xong, Ji-ung một mình đi tìm gặp Na Kyung, hỏi cô ta bàn bạc với chồng như nào rồi. Na Kyung biết Ji-ung đã rơi vào cái bẫy của mình rồi. Cô ta nói dối rằng bố chồng rất chú trọng thủ tục pháp lý, ông không tin vào lời nói suông, hy vọng Ji-ung có thể ký tên vào đơn từ bỏ quyền nuôi con. Bất đắc dĩ Ji-ung chỉ đành phải đồng ý, cô sẽ đi chuẩn bị các tài liệu cần thiết. Na Kyung trở về nhà bảo đảm với bố chồng, nhất định sẽ chăm sóc tốt Jun Seo. Nhưng ông bố chồng đã nhìn thấu được tâm địa của cô ta căn bản sẽ không bao giờ là một người mẹ yên vị ở nhà. Jae-wook cũng cảnh cáo cô ta, nếu lần sau còn mang theo Jun Seo mất tích, anh sẽ khiến cô ta cả đời không được nhìn con. Na Kyung nói đã hứa với Ji-ung, để Jun Seo hiến tủy cho Hyunwoo thực hiện cấy ghép. Jae-wook đã quá hiểu vợ mình, thế nên liền hỏi cô ta, rốt cuộc đã đưa ra điều kiện gì với Ji-ung. Nhưng Na Kyung lại im lặng, chỉ nói cứu con trai trước, còn chuyện khác để sau này tính sau. Mà Ji-ung ở bên này cũng không hề che giấu, cô nói với người chồng Minho rằng bản thân từng cầu xin Na Kyung, nhưng ông già tài phiệt đó lại nhân cơ hội yêu cầu quyền giám hộ của Hyunwoo. Minho đương nhiên không nỡ, nhưng vì để cứu sống Hyunwoo liền nói bản thân cái gì cũng có thể từ bỏ được. Ji-ung liền vừa khóc vừa nói xin lỗi. Cô biết cô đã mắc nợ người đàn ông trước mặt rất nhiều. Ngày hôm sau, Minho đến cục dân chính, anh nén lại đau buồn để giải quyết các thủ tục chấm dứt việc nuôi con. Sau đó đưa nó cho Ji-ung để cô trao đổi với Na Kyung. Ji-ung chỉ biết ôm lấy chồng mà khóc. Na Kyung cầm lấy tờ văn kiện xong, kìm nén lại niềm vui sướng đang dâng lên trong lòng. Cô ta biết cô ta vẫn cần thêm một vật đảm bảo nữa, vậy nên đã đưa cho Ji-ung một túi giấy tờ, là tờ đơn bảo đảm sẽ không gặp mặt lại hai đứa con trai. Na Kyung về nhà đưa tài liệu giao cho bố chồng. Ông bố chồng rất bất ngờ, trước đây cô ta đã bị chấm dứt quyền nuôi con ở phiên tòa rồi, bây giờ tại sao tự nhiên lại có được thủ tục chấm dứt quyền nhận nuôi. Na Kyung nói là vợ chồng Ji-ung tự nguyện đưa cho cô ta, bọn họ muốn cho Hyunwoo một tương lai tốt hơn. Ông bố chồng mặc dù vẫn rất nghi ngờ, nhưng lại bị những lời ngon ngọt của Na Kyung dụ dỗ, nên cũng không truy hỏi nữa. Na Kyung đi ra khỏi cửa phòng thì nở một nụ cười đắc ý và tự mãn. Ngày hôm sau bố đem tài liệu đến cho Jae-wook, nói bản thân từ ban đầu đã biết Jun Seo là con trai của Ji-ung, nên cũng không nhắc đến chuyện của Hyunwoo. Bây giờ Na Kyung lại nói là Ji-ung tự nguyện từ bỏ, trong chuyện này chắc chắn có gì đó khúc mắc. Jae-wook vừa nghe liền biết chắc chắn là Na Kyung đã lấy việc hiến tủy ra để ép buộc Ji-ung, nhưng anh ta lại không muốn nói ra làm bố lo lắng. Nhưng sau những câu hỏi dồn dập của bố, anh đã lỡ nói ra. Bệnh tình của Hyunwoo tái phát rồi. Ông bố chồng vừa nghe liền rơm rớm nước mắt, ông không ngờ người phụ nữ độc ác này, vậy mà lại lấy con của chính mình ra làm điều kiện thương lượng, thì đùng đùng nổi giận, bắt Jae-wook ngay lập tức đuổi người phụ nữ độc ác đó ra khỏi nhà. Mà bên này Na Kyung đang dương dương đắc ý, đợi bố chồng đến khôi phục lại chức vị trong công ty cho cô ta, mà không hề biết sự việc đã bị phơi bày. Bên này, Jae-wook đã hẹn Ji-ung ra, đem thỏa thuận chấm dứt nhận nuôi trả lại cho cô, nói bản thân sẽ không đi giải quyết thủ tục. Nhưng tâm trạng của Ji-ung lại rất kích động, yêu cầu anh ta không cần phải chọc tức Na Kyung. Bây giờ chuyện quan trọng nhất chính là cứu sống Hyunwoo. Jae-wook tức giận muốn xé bỏ tờ giấy thỏa thuận, nhưng Ji-ung nói, anh có cảm giác tội lỗi với Hyunwoo không hả? Hay anh chỉ vì lợi ích cá nhân? Nếu anh không đồng ý, tôi sẽ coi anh như kẻ thù. Đừng có nghĩ một mình chịu đựng tất cả, tôi biết em không thể không có Hyunwoo. Ji Răng nói vì con trai, bản thân cô có thể làm được. Nói xong liền trả tờ thỏa thuận lại cho Jae-wook rồi rời đi. Jae-wook liền vội vàng đuổi theo, nói bản thân sẽ đem cả Hyunwoo và Jun Seo trả lại cho cô. Ông bố chồng tài phiệt về đến nhà liền nhốt mình trong thư phòng, nhớ lại lần đầu tiên gặp Hyunwoo.
Lúc đó thằng bé đã biết rõ bệnh tình của bản thân, nên đã lên kế hoạch cho bố mẹ sau này. Nghĩ đến đây mà lòng ông quặn thắt lại. Jae-wook trở về liền đem tài liệu đưa cho ông, nói Na Kyung giả danh nghĩa của ông, buộc vợ chồng Ji-ung từ bỏ quyền nuôi con, có như vậy mới để Jun Seo hiến tủy cứu Hyun-woo. Câu nói này đã làm cho ông tức đến nghẹt thở, ra lệnh cho Jae-wook ngay lập tức giành Jun Seo trở về. Nhưng Jae-wook nói, ra tòa ly hôn sẽ tốn rất nhiều thời gian, Na Kyung là luật sư nên chắc chắn đã chuẩn bị trước sự việc mới dám làm như này. Ông bố tức tột độ, mắng anh quá mềm yếu, mới bị Na Kyung chèn ép đến như thế này. Jae-wook tới phòng của Jun Seo, nhìn thấy thằng bé đang gọi video cho Hyun-woo. Jun Seo hỏi có thể đến nhà anh trai chơi được không? Jae-wook cảm thấy cần phải nói cho thằng bé biết sự thật, vậy nên đã nói, Hyun-woo là anh trai ruột của con, bây giờ đang bị bệnh, cần con giúp đỡ. Khi Jun Seo nghe nói cần phải lấy máu, thằng bé sợ nhất là phải đến bệnh viện, nhưng lại nghĩ Hyun-woo là anh trai ruột của mình nên rất do dự, thế nên leo lên giường rồi òa khóc. Đợi đến khi Na Kyung trở về, Jun Seo ôm chầm lấy mẹ rồi hỏi lời của bố nói có phải là thật không, nói bản thân thật sự rất sợ đến bệnh viện. Na Kyung liền an ủi thằng bé nói, mẹ sẽ bảo vệ con, sẽ không để con bị tiêm. Na Kyung tức giận đi tìm chồng, trách anh tại sao lại không bàn bạc với cô, tự ý nói lung tung với Jun Seo. Cô rõ ràng muốn lợi dụng con trai và bố để thu lợi, nếu như là một người mẹ, tuyệt đối sẽ không bao giờ làm như vậy. Vậy anh xem Jun Seo là công cụ để chữa bệnh, như thế là có tư cách của người làm bố sao? Bây giờ anh đã phát ngán với Na Kyung, nói cô giả tên của bố để ép buộc Ji-ung, tôi sẽ không bao giờ tha thứ cho hành động của cô. Lẽ nào anh muốn ly hôn với em sao? Nhưng Jae-wook biết Na Kyung là luật sư, nhất định đã tính toán qua về quyền giám hộ và tiền trợ cấp. Anh bây giờ ghét cay ghét đắng cô, nhưng tạm thời chưa thể hành động vội vã được. Jae-wook nói mình sẽ không ly hôn, nhưng sẽ thu hồi toàn bộ quyền lực ở công ty của cô. Na Kyung không dám tin chồng của mình lại nhẫn tâm như vậy. Mà Hyun-woo bên này lại tới thời gian nhập viện, thằng bé muốn mặc đồng phục trường học để đi tới bệnh viện. Cả nhà cố nén đau thương, gắng gượng vui vẻ đưa Hyun-woo tới bệnh viện. Đúng lúc đó Ji-ung nhận được điện thoại của Na Kyung, cô ta đã đem Jun Seo tới bệnh viện, chuẩn bị lấy máu xét nghiệm để xem có tương thích không. Nhưng trong đầu cô ta lại có một suy nghĩ nham hiểm. Cô ta bề ngoài thì đem con trai đi lấy máu xét nghiệm, Ji-ung vẫn nghĩ cô ta sẽ thực hiện lời hứa mà không hề biết, Na Kyung lại cố ý gài bẫy cô. Về đến nhà, Jae-wook vẫn nghĩ rằng lời cảnh cáo hôm qua làm Na Kyung kiềm chế hành động, nhưng anh ta đã đánh giá thấp Na Kyung. Tôi hy vọng kết cục sẽ tương xứng. Anh biết vì sao không? Bởi vì tôi sẽ không đồng ý việc hiến tủy. Jae-wook lúc này mới ngỡ ngàng. Na Kyung nói tất cả những chuyện này đều là do anh ép tôi, nếu anh đã bất nhân vậy thì đừng trách tôi bất nghĩa. Anh không cho tôi làm mẹ của Jun Seo, vậy thì tôi sẽ bắt các người đều phải trả giá. Bên này, người ông tài phiệt trên người bạc tỷ tới bệnh viện, đối mặt với đứa cháu trai đau ốm liên miên, ông cũng chỉ đành bất lực. Đến lúc này ông mới biết, dù có nhiều tiền thế nào đi nữa, cũng không cứu được Hyun-woo. Cậu khóc nói với ông, cháu vẫn muốn được tiếp tục sống, muốn được tự tay xây cho bố mẹ một căn nhà. Người ông tài phiệt nước mắt giàn giụa, an ủi cháu trai nhất định phải kiên cường lên. Tin tưởng ông nội nhất định sẽ cứu sống cháu. Trên đường trở về, nhà tài phiệt không sợ trời, không sợ đất, nhưng cứ nghĩ đến ánh mắt mong muốn được tiếp tục sống của đứa cháu, lại nhịn không được mà che mặt khóc nức nở. Ông tới nhà con trai, bảo anh đưa Jun Seo ra ngoài, ông muốn một mình nói chuyện với con dâu. Ông công nhận những nỗ lực và đóng góp của con dâu trong những năm qua, nhưng bây giờ con lại chĩa mũi dao vào ta, lấy tính mạng của con trai ra giao dịch với ta không bao giờ có thể tha thứ. Nhưng Na Kyung chính là kẻ vò đã mẻ, lại còn sứt, chẳng còn gì để mất nữa, nói bản thân cũng đã đánh cược mạng sống của chính mình, bây giờ mạng của tôi và Hyun-woo đều nằm trong tay của ông. Nhà tài phiệt cả đời không chịu thua này, cuối cùng lại vì cháu trai mà cúi đầu. Na Kyung nói ra điều kiện của mình. Thứ nhất phải công nhận mình là mẹ của Jun Seo, ông liền đồng ý sau này sẽ không nhắc lại nữa. Thứ hai chính là muốn bố chồng phải khôi phục lại địa vị của cô trong công ty, hơn nữa còn muốn có cổ phần của công ty. Ông liền không chút do dự mà đồng ý, nhưng cũng đồng thời nói rằng trong thỏa thuận phải thêm một điều kiện, chính là phải để Jun Seo hiến tủy cho Hyun-woo. Nếu như vì một lý do nào đó mà việc hiến tủy không thể thực hiện được, vậy thì thỏa thuận giao dịch sẽ vô hiệu ngay lập tức. Cứ như thế, Na Kyung đã đạt được những thứ mình muốn. Khi ông trở về thư phòng, liền giao cho con trai khôi phục lại chức vị của Na Kyung và kèm theo cổ phần trong công ty. Jae-wook không hiểu sự thay đổi đột ngột này, ông nói với anh, vì Hyun-woo từng nói với bố, nó muốn được tiếp tục sống, chứng tỏ thằng bé đang cố gắng giành sự sống như thế nào. Jae-wook nghe xong liền chảy nước mắt, ông bảo Jae-wook nhất định phải ghi rõ vào trong thỏa thuận, nếu như Jun Seo không thể cứu sống Hyun-woo, thì Na Kyung phải trắng tay đi ra khỏi nhà này. Jae-wook nói bản thân nhất định sẽ làm tốt. Cuối cùng ông dặn dò con trai, nhất định không được buông bỏ cảnh giác với vợ của con, không thể để cô ta có được quyền lực nhiều hơn. Có như vậy mới có thể bảo vệ các con của con. Mà Na Kyung ở bên này vẫn chưa biết là buồn hay là vui, cô ngồi trên sofa lau nước mắt. Jae-wook nói, cô đã thắng rồi còn khóc cái gì?
Cô vì cái nhà này tận tâm tận lực, vậy mà cuối cùng vẫn là phải lợi dụng Jun Seo mới không bị đuổi ra khỏi nhà. Cô chỉ là vì ham muốn ích kỷ của bản thân, căn bản không hề xứng là một người mẹ. Nhưng Na Kyung lại đổ tất cả những lỗi lầm đó gia đình mẹ đẻ của mình. Từ nhỏ đã bị bố mẹ vứt bỏ, nếu như bản thân là một thiên kim tiểu thư, các người còn dám ức hiếp tôi như này không? Bây giờ tôi cũng không cần phải thanh minh nhiều như vậy. Na Kyung bảo Jae-wook thực hiện những điều kiện mà mình đưa ra. Jae-wook lạnh lùng cảnh cáo cô ta, nếu như cô còn giở thủ đoạn với Jun Seo, cô sẽ mất đi tất cả những thứ mà bây giờ cô đang có. Đây chính là điều kiện kèm theo. Nói xong liền bày ra bộ mặt chán ghét mà bỏ đi. Ngày hôm sau bác sĩ nói với vợ chồng Ji-ung, kết quả hóa nghiệm của Jun Seo đã có, đáng tiếc là chỉ phù hợp một nửa, tuy nhiên vẫn có thể tiếp tục cấy ghép được, nhưng chắc chắn sẽ có phản ứng bài xích rất lớn. Vợ chồng Ji-ung rất lo lắng. Kể từ sau khi bệnh máu trắng tái phát, một loạt phương pháp trị liệu bằng thuốc làm thằng bé đau đến chết đi sống lại. Vợ chồng Ji-ung nhìn thấy cảnh này chỉ hận rằng không thể thay đứa con gánh nỗi đau đó. Thế nhưng bác sĩ trị liệu lại nói với bọn họ, tủy của Jun Seo chỉ phù hợp 50%, để tránh tác dụng phụ lớn hơn, chỉ có thể trước tiên tiếp tục hóa trị một thời gian. Na Kyung sau khi nghe tin liền đến tìm Ji-ung dò hỏi sự tình, nghe được tin vẫn đang tiếp tục tìm người hiến tặng phù hợp hoàn toàn, tạm thời không dùng tủy của Jun Seo. Na Kyung bắt đầu hoảng hốt. Bố chồng đã nói rất rõ ràng, nếu như Jun Seo không cần hiến tủy thì bản thân cô sẽ có được cái gì cả. Cô ta trách Ji-ung sao lại đùa giỡn mình. Cô sợ nếu như Jun Seo không thể hiến tủy, thì tôi sẽ rút lại lời hứa của mình sao? Nhưng Ji-ung đâu có biết, Na Kyung không quan tâm việc có cứu sống Hyun-woo được hay không. Cô ta chỉ quan tâm mình sẽ bị đuổi ra khỏi nhà. Mà Hyun-woo ở bên này bởi vì tác dụng của thuốc hóa trị, vừa ăn cơm liền nôn hết ra. Ji-ung nhìn đứa con bị bệnh tật hành hạ, cô đau lòng vuốt ve khuôn mặt của con, nhưng lại không cẩn thận giật ra một nắm tóc của thằng bé. Ji-ung biết đây là do tác dụng phụ của hóa trị. Hiso, cruise của Hyun-woo cũng đến bệnh viện để động viên, cô giống như một tia nắng trong sương mù, dọi thẳng vào đáy lòng đau khổ của Hyun-woo. May mắn thay, ông trời không diệt đường sống của con người. Trung tâm cấy ghép gọi Ji-ung đến, nói với bọn họ một tin tức tốt rằng đã tìm được người hiến tặng phù hợp hoàn toàn. Tin tức này làm cả nhà vui đến bật khóc. Nhưng Min-ho lại lo lắng, liệu người này có đổi ý không? Bác sĩ nói người hiến tủy này đã kiên quyết rồi, tình hình cứ bình thường thì sẽ không đổi ý đâu. Ba người ký thỏa thuận xong, vui vẻ đi ra khỏi phòng làm việc của bác sĩ. Ji-ung nói, không cần dùng đến tủy của Jun Seo nữa, vậy thì không cần từ bỏ quyền giám hộ Hyun-woo nữa. Nhưng lại không ngờ tới ở phía sau bức tường kia, Na Kyung đã nghe thấy tất cả, nghĩ tới điều kiện bổ sung bố chồng thêm vào thỏa thuận, Na Kyung ngay lập tức hoảng sợ. Cô ta đi tới phòng làm việc của bác sĩ hỏi rằng, có phải đã tìm thấy người hiến tặng phù hợp hoàn toàn rồi không? Bác sĩ nói đúng vậy, bây giờ cô không cần phải để Jun Seo chịu khổ nữa rồi. Na Kyung vẫn muốn dò hỏi thêm vài thông tin, nhưng đúng lúc đó lại có điện thoại gọi đến. Na Kyung nhân lúc bác sĩ đi nghe điện thoại, cúi xuống ghi lại thông tin của người hiến tặng trong tài liệu. Bác sĩ đang nghe điện thoại cũng nhanh chóng thu lại đống tài liệu. Ngày hôm sau bác sĩ lại gọi vợ chồng nhà Ji-ung đến, nói với bọn họ người hiến tặng kia đột nhiên lại đổi ý, gọi điện thoại đến nói không hiến tủy nữa. Ji-ung muốn tự gọi điện thoại đến cầu xin anh ta, nhưng bác sĩ nói bệnh viện có quy định, hai bên hiến tặng không được phép liên lạc riêng với nhau. Ngày cấy ghép tủy cho Hyun-woo đã sớm quyết định, lại chỉ có thể lùi lại đợi ngày khác, lựa chọn người hiến tặng phù hợp 50% là Jun Seo. Không còn cách nào khác, vợ chồng Ji-ung chỉ đành chấp nhận hiện thực. Ji-ung gọi điện thoại cho Na Kyung, cầu xin Na Kyung cho phép Jun Seo hiến tặng tủy xương. Na Kyung giả vờ giả vịt an ủi Ji-ung không cần lo lắng, bản thân nhất định sẽ làm đúng như lời đã hứa. Cúp máy xong, cô ta mới thở phào nhẹ nhõm. Na Kyung mang Jun Seo đến bệnh viện. Ji-ung nhìn cậu con trai út mà cảm xúc lẫn lộn. Jun Seo tự ký tên mình vào thỏa thuận hiến tặng, sau đó được y tá mang vào phòng phẫu thuật. Hai bà mẹ đưa mắt nhìn theo cậu con trai, nhưng mỗi người mang theo một tâm sự riêng. Na Kyung từ chỗ bố chồng lấy cổ phần công ty, nhưng ông bố chồng nói với cô, chuyện của Hyun-woo do Jae-wook đi giải quyết, cô không cần động tay nữa. Na Kyung có được tất cả, nhưng lại không có được tình cảm của người nhà, bao gồm cả người mẹ chồng, trước đây luôn đứng về phía cô, bây giờ cũng rất thất vọng. Na Kyung chỉ đành phải quay về phòng ôm lấy Jun Seo. Mẹ sau này sẽ chỉ sống cho con. Jun Seo nằm trên giường bệnh đang trong cơn nguy kịch. Phản ứng bài xích sau cuộc phẫu thuật ghép tủy làm cậu sống không bằng chết. Ji-ung gào khóc gọi tên của con trai, cầu trời cứu đứa con mệnh khổ của cô. Cô muốn xông vào phòng bệnh thì bị Min-ho kéo lại. Lúc này Jae-wook cũng đã đến bệnh viện. Bác sĩ nói nếu như hiến tủy phù hợp 100% thì sẽ không có phản ứng bài xích lớn như vậy, bây giờ chỉ có thể chờ đợi và phó mặc cho ông trời. Jae-wook hỏi Min-ho thì mới biết, thực ra là có người hiến tặng phù hợp 100%, nhưng người đó lại thay đổi ý định, nên mới lấy tủy chỉ phù hợp 50% của Jun Seo. Trong lòng Jae-wook liền nghĩ, nhất định có chỗ nào đó không đúng. Anh ta mang theo tâm trạng nặng nề về nhà, hỏi Na Kyung tại sao lại không nói cho anh ta sự việc của người hiến tặng tủy phù hợp hoàn toàn kia. Na Kyung vội vàng lảng tránh, người kia đột nhiên hối hận không hiến tặng nữa, nói cho anh thì có tác dụng gì chứ, nhưng Na Kyung lại rất hoảng loạn. Thứ cô ta muốn là sự giàu có và địa vị, nhưng chưa từng nghĩ đến việc sẽ hại chết Hyun-woo.
Đúng lúc Jun Seo đi ra hỏi bố, có phải máu của bản thân không đủ tốt không? Không giúp được anh trai sao hả bố? Na Kyung ôm lấy con trai, an ủi thằng bé, anh Hyun Woo nhất định sẽ khỏe lại, sau đó kéo thằng bé lại cùng cầu nguyện cho anh trai. Ngày hôm sau, Na Kyung đến công ty mà tinh thần bất an. Cô ta cảm thấy vẫn nên tới bệnh viện thăm dò thực hư. Đúng lúc đó, cô ta nhìn thấy điều phối viên cấy ghép của trung tâm đang cùng Min Ho nói gì đó. Cô ta liền vội vàng núp sau bờ tường, cảm giác có tật giật mình làm cô ta sởn da gà, nhưng lại bị bà ngoại của Hyun Woo nhìn thấy. Cô đến đây làm gì? Cô chỉ đành giả vờ tới thăm Hyun Woo, sau đó nói bóng nói gió hỏi thăm, lúc nãy điều phối của trung tâm tới làm gì vậy? Min Ho nói là đến thăm bệnh tình của Hyun Woo. Bà ngoại vẫn canh cánh trong lòng, tại sao người hiến tủy phù hợp hoàn toàn kia lại đổi ý? Na Kyung giả vờ giả vịt an ủi, cho dù là hoàn toàn phù hợp cũng sẽ có tác dụng phụ. Đúng lúc đó Ji-ung đi tới, Na Kyung giả vờ muốn ăn cơm cùng với cô, Ji-ung lại không muốn đi lắm, nhưng bà ngoại lại khuyên cô ra ngoài thay đổi không khí cũng tốt, Ji-ung cũng đành đồng ý. Lúc này Hyun Woo ở trong phòng bệnh cũng từ từ tỉnh lại, nhưng cậu không phân biệt được người ở trước mặt là ai. Thông qua kiểm tra của bác sĩ đã nhận định, bởi vì tủy của Jun Seo chỉ phù hợp một nửa, vậy nên xuất hiện biến chứng nghiêm trọng, dây thần kinh giác mạc bị tổn thương, có khả năng là hiện tượng tạm thời, có thể hồi phục từ từ, nhưng cũng có thể là tổn thương vĩnh viễn và có thể dẫn đến mù lòa. Ji-ung vừa nghe được liền đau lòng thương xót. Min Ho chỉ an ủi cô, ở hiền sẽ gặp lành. Bà nội cũng đến phòng bệnh thăm Hyun Woo. Hyun Woo cố gắng không làm bà lo lắng. Sau khi cháu chết, mẹ cháu nhất định sẽ rất đau lòng. Bà giúp cháu chuyển lời cho Jun Seo, phải thường xuyên đến thăm mẹ. Ji-ung thực sự không thể nghe thêm nữa, cô bảo Hyun Woo phải kiên cường lên. Con nhất định phải sống tiếp, con có thể làm được mà. Mẹ muốn con nghiến răng mà vượt qua. Min Ho ở bên ngoài phòng bệnh không nhịn được mà bật khóc. Lúc Jae-wook tới bệnh viện đón mẹ về nhà, vừa hay bắt gặp điều phối viên cấy ghép của trung tâm nói, người hiến tặng tủy phù hợp 100% kia gọi điện thoại tới, rất quan tâm tình hình cấy ghép của Hyun Woo. Ji-ung rất ngạc nhiên. Điều phối viên nói có thể người hiến tặng có chút hiểu lầm. Anh ta nhận được cuộc gọi từ nhà của người nhận tủy, nói là trong nhà có người hiến tặng, không cần anh ta giúp nữa. Điều này làm Ji-ung và Jae-wook ngơ ngác, hai bên đều không có ai gọi cuộc điện nói như vậy. Hai người suy đoán nửa ngày, cũng không nghĩ ra rốt cuộc ai có lý do gì lại gọi điện nói như vậy, hơn nữa mọi người đều không biết thông tin của người hiến tặng. Trên đường quay về, Jae-wook nhớ lại lời Na Kyung từng nói trước kia, quyết định quay lại bệnh viện cẩn thận điều tra tình hình. Anh đi tới trung tâm cấy ghép tìm điều phối viên hỏi, người nhà mình đã có ai từng hỏi qua thông tin của người hiến tặng chưa? Điều phối viên nói mẹ của Jun Seo từng tới, có thể là vì con trai còn quá nhỏ, cô có chút lo lắng về tình hình phẫu thuật. Jae-wook hỏi cô đã cho cô ấy số điện thoại của người hiến tặng chưa? Điều phối viên nói, có quy định không được tiết lộ cho bên ngoài. Nhưng cô lại nhớ lại ngày hôm đó, lúc bản thân đang nghe điện thoại, Na Kyung luôn cúi đầu nhìn tài liệu ở trên bàn, nhưng cô cũng thu lại giấy tờ ngay rồi. Jae-wook hiểu ra ngay lập tức, anh ta loạng choạng bước xuống cầu thang, không thể nào nghĩ tới người vợ mà mình vẫn luôn bảo vệ, lại là người phụ nữ độc ác và tàn nhẫn như vậy. Anh ta hồn bay phách lạc về nhà, hỏi Na Kyung tại sao lại gọi điện cho người hiến tặng bảo anh ta không cần hiến tủy nữa. Sự việc sau lưng đã bị vạch trần, Na Kyung hoảng loạn. Nếu như cô còn là con người, thì đáng lẽ ra không nên làm tới bước này. Na Kyung vẫn muốn ngụy biện, cho dù là ai hiến tặng thì vẫn sẽ có chút tác dụng phụ. Bây giờ Hyun Woo mù rồi. Đây là cái mà cô gọi là tác dụng phụ sao? Na Kyung bị dọa tới mức bịt miệng. Tôi không có cách nào sống với cô được nữa, cô hãy đi khỏi đây đi. Jun Seo bị tiếng cãi nhau đánh thức, bố đừng đuổi mẹ đi như vậy. Jae-wook nói, cô ta không phải mẹ của con. Na Kyung vội vàng ôm lấy con trai. Jun Seo là con của tôi. Nói xong liền đi vào phòng khóa cửa lại, dù Jae-wook ở bên ngoài có gõ cửa như thế nào thì cũng không chịu mở. Cô bịt tai của Jun Seo lại, miệng không ngừng an ủi thằng bé. Jae-wook tới bệnh viện, đứng bên ngoài phòng bệnh trộm nhìn hai mẹ con Hyun Woo, nghĩ tới vợ mình hại con trai bị mù, không nhịn được ôm mặt khóc. Min Ho gọi anh đi vào nói chuyện với Hyun Woo, nhưng Jae-wook cảm thấy không còn mặt mũi nào đối diện với hai người họ. Anh ta ở một mình trong văn phòng không muốn về nhà. Sáng sớm, Na Kyung đã đến cửa tìm gặp anh, mềm mỏng cầu xin sự tha thứ của Jae-wook. Chuyện khác anh có thể tha thứ, nhưng cô lấy mạng sống của Hyun Woo ra để đặt cược, đã vượt qua giới hạn của tôi. Na Kyung nói, tôi sẽ mang Jun Seo chuyển ra ngoài ở, hoặc là chúng ta ly hôn cũng được. Cô muốn ly hôn để yên tâm sao? Đã cầm cổ phần của công ty rồi vậy nên ly hôn cũng chẳng sao, đúng không? Na Kyung vẫn còn muốn ngụy biện, cô đừng có nằm mơ nữa, tôi từng nói tôi sẽ lấy lại mọi thứ của cô. Na Kyung không hề nghĩ, lần này chồng cô lại kiên quyết như vậy. Na Kyung mặt như đưa đám đi ra khỏi văn phòng, nhưng lại bị chị chồng ở phía sau nhìn thấy. Chị gái vào văn phòng hỏi Jae-wook, rốt cuộc là xảy ra chuyện gì mà nhìn Na Kyung thất thần đến vậy. Jae-wook cũng không hề trốn tránh được nữa, liền đem chuyện Na Kyung gọi điện cho người hiến tủy, ngăn anh ta hiến tặng cho Hyun Woo. Kết quả là khiến cho Hyun Woo phải chịu tác dụng phụ rất lớn, có khả năng không thể nhìn thấy được nữa. Chị gái nghe những lời này thì vô cùng căm phẫn. Cô tới bệnh viện tìm Ji-ung, đem tất cả mọi chuyện kể lại cho Ji-ung. Ji-ung không thể hiểu vì sao Na Kyung tại sao lại làm vậy.
Chị gái nói, bởi vì Na Kyung với bố đã làm một thỏa thuận, chỉ có Jun Seo hiến tủy, Na Kyung mới có thể có được mọi thứ. Ji-ung không thể nghĩ được, trái tim của một người lại có thể tàn nhẫn tới mức độ đó. Nghĩ tới trước đây, chính Na Kyung còn an ủi Ji-ung. Cô cảm thấy thật là trớ trêu. Cô tới phòng làm việc của Na Kyung, hỏi cô ta tại sao lại đuổi người hiến tặng. Na Kyung lại dùng mánh khóe cũ, nói cô đừng có vu oan. Nhưng Ji-ung đã hết chịu đựng nổi. Cô từ trước đến giờ chưa từng thật lòng với tôi sẽ không đem Jun Seo giao cho loại người như cô nuôi dưỡng. Tôi sẽ mang Jun Seo đi, không để thằng bé xem loại người như cô làm mẹ. Lần này Na Kyung thấy lo lắng, cô ta lập tức đuổi theo nhưng vẫn không thể níu kéo Ji-ung. Người mẹ kế độc ác này cuối cùng cũng gặp báo ứng. Một tờ giấy triệu tập của tòa án dọa cô ta hồn bay phách lạc. Hóa ra, Ji-ung đã tố cáo cô ra tòa, giành lại quyền nuôi dưỡng Jun Seo. Cô đùng đùng tìm gặp Ji-ung. Cô có cần phải làm đến mức như này không? Nhưng Ji-ung đã quyết tâm, lần này sẽ đi tới cùng. Cô nghĩ xem, nếu như Jun Seo biết được tôi không phải mẹ ruột của nó, thằng bé sẽ cảm thấy như thế nào? Cô đừng dùng con trai nhỏ làm lá chắn nữa. Na Kyung chỉ có thể ngụy biện, nói rằng ngay cả khi đủ điều kiện ghép tủy cũng sẽ có khả năng thất bại. Đừng dùng cái mồm của cô để nhắc đến con trai của tôi. Ji-ung đã chán ngấy với kiểu đạo đức giả của Na Kyung. Viễn cảnh mà cô ta sợ hãi trong 10 năm qua, cuối cùng cũng đã xảy ra. Mà bên này, Ji-ung ủy quyền cho luật sư gọi điện cho Jae-wook tìm hiểu tình hình. Jae-wook nhờ ông ta cố gắng giúp đỡ cho Ji-ung, điều động đội luật sư giỏi nhất của công ty tới phiên tòa. Đúng lúc này, Na Kyung đi vào, cô ta vẫn nghĩ chồng chưa biết chuyện Ji-ung khởi tố, cầu xin anh đi thuyết phục Ji-ung rút đơn kiện. Jae-wook lạnh lùng nhìn vợ nói, làm sai thì phải trả giá. Na Kyung lại đem chuyện Jun Seo ra nói, anh làm sao có thể nhẫn tâm khiến con trai tổn thương được chứ? Jae-wook không nén nổi cơn giận, đừng có mang Jun Seo làm cái cớ nữa. Cô thật giả tạo, nếu như thật sự sợ con trai bị tổn thương, từ ban đầu đã không nên làm ra loại chuyện như kia. Cứ xem như Jun Seo vì chuyện này mà bị tổn thương, tôi cũng sẽ tuyệt đối không tha thứ cho cô. Biết không thể dựa vào chồng được nữa, cô lại tìm đến phóng viên, nói bản thân có một tư liệu chắc chắn nó sẽ nổi khi được chiếu. Vậy nên, trong chương trình truyền hình trực tiếp, Na Kyung đã nói ra chuyện năm đó, nói có một người phụ nữ vì muốn cứu sống đứa con trai bị bệnh máu trắng, không màng tới luân thường đạo đức mà thụ tinh nhân tạo với người chồng đã ly hôn, sinh ra đứa con tiếp theo và coi nó là công cụ để cứu sống anh trai. Khán giả vô cùng tức giận, họ bàn tán, đây là hành động vi phạm đạo đức con người, có người cho rằng họ đã ngoại tình. Người quản lý khuyên Ji-ung đừng để ý tới dư luận, Ji-ung lại rất thản nhiên. Từ ngày khởi kiện, cô đã biết chuyện này sớm muộn cũng xảy ra. Na Kyung, người nghĩ rằng mình đã chiến thắng, trở về nhà thì bị chị chồng mắng cho một trận. Thủ đoạn trêu chọc tạo ra dư luận có lợi cho bản thân, cô nghĩ có thể kéo dài bao lâu? Nghĩ là có thể thắng được sự thật sao? Na Kyung đương nhiên không hề yếu kém. Bản thân không làm như vậy thì sao có chỗ đứng trong cái nhà này? Cô không thể nào thắng được một người mẹ đang cố giành lại đứa con của mình đâu. Cảnh cáo cô ta đừng có lấy chuyện này ra uy hiếp bố mẹ. Na Kyung đi vào phòng của Jun Seo, vuốt ve gương mặt đang say ngủ của con trai. Người bị mọi người xa lánh như cô ta, bây giờ chỉ có thể ôm chặt lấy Jun Seo như sự an ủi cuối cùng. Luật sư đến tìm Ji-ung, bây giờ dư luận không có lợi cho cô. Na Kyung ở bên kia đề ra phương án hòa giải. Nhưng Ji-ung đã hạ quyết tâm, bất luận có khó khăn đến đâu cũng phải kiên trì đến cùng. Luật sư chỉ có thể gọi điện cho Jae-wook, đem tất cả quan hệ tốt xấu nói cho anh ta. Jae-wook cũng ủng hộ Ji-ung tiếp tục. Tại tòa án, Na Kyung vẫn bám vào vấn đề đạo đức, chỉ trích Ji-ung xem đứa con nhỏ như công cụ, dùng xong liền vứt bỏ. Ji-ung giải thích với quan tòa rằng, tình thế lúc đó là bắt buộc, không còn cách nào mới chấp nhận đồng ý với điều kiện của Na Kyung. Lúc này, Na Kyung đã lấy ra bằng chứng cho quan tòa, là tờ giấy Ji-ung vì để cái ghép tủy cho Hyun-woo, mới tự làm cam kết từ bỏ quyền nuôi dưỡng Jun Seo. Như vậy chứng minh, Ji-ung căn bản chỉ xem Jun Seo như công cụ. Điều này lại vừa hay đưa cho luật sư một lý do phản biện. Ông nói, điều này chỉ có thể chứng minh, lúc đó Na Kyung đã lợi dụng tình mẹ của Ji-ung, ép cô phải đồng ý điều kiện quá đáng như vậy. Chuyện này với chuyện 10 năm trước ép buộc Ji-ung từ bỏ con trai, đều dùng cùng một cách thức. Thẩm phán nghi ngờ, nếu như đã đồng ý hiến tặng, cũng đã ký thỏa thuận rồi tại sao lại còn khởi kiện. Luật sư nói bởi vì xuất hiện người hiến tặng hoàn toàn phù hợp, Na Kyung sợ không lấy được cổ phần công ty, vậy nên đã âm thầm ngăn cản người hiến tặng, làm cho Hyun-woo cấy ghép xong mất đi đôi mắt. Na Kyung thẹn quá hóa giận, nói đây là vu oan giáo họa. Luật sư yêu cầu nhân chứng đến làm chứng, nhưng điều làm mọi người bất ngờ là người đến làm chứng lại là Jae-wook. Trước đây anh vì tình cảm vợ chồng đã từng đến tìm Na Kyung để hòa giải, đem Jun Seo trả lại cho Ji-ung thì sẽ tha thứ cho cô. Nhưng lúc đó Na Kyung đã mất trí. Cô ta chỉ trích trong mắt chồng mình chỉ có người vợ cũ, nói chồng với người vợ cũ vẫn luôn ngoại tình với nhau, bây giờ lại muốn giành lại Jun Seo. Anh đừng có mơ. Nhưng Jae-wook đã biết âm mưu của vợ,
nói bây giờ cô buông bỏ Jun Seo, tôi sẽ xem như cô là vì nghĩ cho con trai. Đây là cơ hội cuối cùng tôi có thể cho em. Na Kyung biết bản thân đã biết mình không còn chỗ dựa nữa, nhưng cô ta chưa từng nghĩ đến, người chồng của cô lại đứng ra làm nhân chứng cho Ji-ung. Jae-wook chứng nhận con trai nhỏ Jun Seo là của mình với vợ trước, thông qua thụ tinh nhân tạo mà sinh ra, và cái giá để có được sự đồng ý của người vợ hiện tại là giao con trai cho cô ta nuôi dưỡng. Tại vì sao vợ anh không thể sinh con? Là bởi vì vợ của tôi bị suy buồng trứng sớm và không thể sinh con. Vì để được bố chồng công nhận quyền thừa kế tài sản, vậy nên giả vờ là tự bản thân sinh con. Đến đây Na Kyung không ngồi yên được nữa. Anh thân là một người chồng, tại sao lại có thể làm như vậy với tôi? Lúc này Jae-wook đã dứt tình vợ chồng, nói với thẩm phán. Na Kyung vì để lấy được cổ phần công ty, đã ngăn cản hiến tặng khiến con trai cả bị mù. Do tính chất phức tạp của sự việc, thẩm phán quyết định hoãn phiên tòa xét xử. Vợ chồng Ji-ung bước ra khỏi phiên tòa đã bày tỏ lòng biết ơn với Jae-wook, vì anh đã vì đại nghĩa mà làm nhân chứng. Thấy Na Kyung vẫn chưa ra khỏi tòa, Jae-wook lại quay trở lại phòng xét xử. Anh vẫn muốn nỗ lực một lần cuối cùng, bảo vợ lựa chọn từ bỏ giống như Ji-ung năm đó, nếu không công việc luật sư của cô cũng không còn. Na Kyung tức giận tột độ nói, bây giờ bản thân đã có cổ phần của công ty, không ai đụng đến cô ta được. Jae-wook khuyên cô ta đừng cố chấp nữa. Thân là luật sư, tranh luận cuối cùng có thể làm vì Jun Seo. Tôi cực kỳ mãn nguyện. Nhưng mọi thứ đã đi lệch so với mong muốn của Na Kyung. Dư luận đã đổi hướng, chỉ trích cô ta lợi dụng lúc người khác gặp khó khăn, không từ một thủ đoạn nào. Vì không muốn tạo làn sóng phẫn nộ, nên phóng viên đã cắt vị trí khách mời của cô trên truyền hình. Thậm chí nhân viên của cô cũng bàn tán xôn xao, kinh thường hành vi cướp chồng của bạn thân. Không những thế cô cũng bị yêu cầu từ chức. Lần này Na Kyung thật sự là đã bị cô lập hoàn toàn. Luật sư tới tìm Ji-ung và nói với cô, hiện tại xét xử đang tiến hành rất thuận lợi, chỉ cần Jun Seo ra tòa một lần là có thể kết thúc vụ án. Ji-ung vừa nghe cần Jun Seo gặp thẩm phán, liền có chút do dự. Cô không muốn làm con trai nhỏ phải chịu tổn thương. Nhưng luật sư nói Na Kyung đã đồng ý, nếu như chúng ta phản đối cũng không hợp lý lắm. Bên này bà ngoại đi gặp Jun Seo khóc và ùa vào lòng bà ngoại, nói rằng các bạn trêu chọc con, nói bản thân không phải do mẹ sinh ra. Bà ngoại liền an ủi cậu và nói, anh trai của con lúc 6 tuổi thì mắc một căn bệnh kỳ lạ, bà ngoại tin con cũng có thể vượt qua giống như anh con. Cậu một mình chạy ra ngoài gọi điện thoại cho bố, vừa khóc vừa hỏi mẹ có phải là mẹ ruột sinh ra con không. Jae-wook vừa nghe thấy vậy thì hốt hoảng, dặn cậu bé đứng yên đừng đi đâu hết, bố sẽ ngay lập tức tới đó. Biết được tin Jun Seo mất tích, Na Kyung lập tức gọi điện cho Ji-ung, chỉ trích cô bắt cóc bất hợp pháp Jun Seo. Ji-ung nói bản thân căn bản không hề gặp thằng bé. Lúc này Na Kyung cũng hoảng hốt, cô ta đi tới những nơi mà trước đây Jun Seo thích đến, nhưng không hề nhìn thấy hình bóng con trai. Đúng lúc đó cô lại gặp Ji-ung cũng đang đi tìm. Cô ta nắm lấy cổ áo của Ji-ung. Nếu như Jun Seo xảy ra chuyện gì, tôi sẽ không tha thứ cho cô, có chết cũng không tha thứ cho cô. Cô thử nghĩ xem, Jun Seo còn có thể đi đâu được nữa không? Chính vào lúc này, Jae-wook gọi điện thoại tới nói, đã có tung tích của Jun Seo. Hai người liền chạy tới. Jun Seo òa khóc chạy lại với mẹ, ôm chầm lấy Na Kyung đang đau khổ rơi nước mắt. Ji-ung đứng ở một bên thẫn thờ, nhìn hai mẹ con ôm nhau khóc, trong lòng Ji-ung cảm xúc lẫn lộn. Không cần biết trước đây Na Kyung dối trá, nham hiểm như nào, nhưng ít nhất tình yêu đối với Jun Seo là thật. Cô một mình hiu quạnh đi ra khỏi sở cảnh sát. Jae-wook nhìn ra được sự đau lòng và tuyệt vọng của cô, đuổi theo muốn an ủi cô. Nhưng cô lại bảo anh quay lại ở bên cạnh Jun Seo. Lúc này Minho gọi điện thoại tới, nói mắt của con trai lớn Hyunwoo có chuyển biến tốt. Ji-ung lúc đầu không dám tin, Hyunwoo liền đọc báo cho cô nghe. Bà ngoại vui mừng khôn xiết, cuộc sống đau khổ cuối cùng cũng có một tia ánh sáng. Ji-ung vừa khóc vừa nói sẽ ngay lập tức về nhà. Rất nhanh đã đến ngày diễn ra phiên tòa kế tiếp. Na Kyung hỏi Ji-ung làm tới bước này cô có hối hận không? Ji-ung hỏi ngược lại cô ta. Cô không hối hận khi đi đến bước ngày hôm nay sao? Na Kyung kêu cô đừng có lảng tránh. Ji-ung nói rằng, vốn dĩ cô khởi kiện là bởi vì muốn cô phải nhận lấy trừng phạt, nhưng không ngờ lại khiến con cái chịu tổn thương. Cô hỏi tôi hối hận hay không? Tôi rất hối hận. Na Kyung đã giáo dục nuôi dưỡng đứa con út 10 năm nay. Nghe những lời từ đáy lòng của Ji-ung, Na Kyung lần này lại cảm thấy cảm động, cô rơi nước mắt. Luật sư sợ Ji-ung bị sự giả tạo của Na Kyung mà mềm lòng, nói ra phán quyết không có lợi cho phiên tòa, nên xin quan tòa được nói chuyện với nhân sự. Nhưng Ji-ung nói muốn rút lại đơn kiện. Nghe đến đây, tất cả mọi người có mặt đều xôn xao. Người nhà đều tỏ ý đồng ý với suy nghĩ của Ji-ung. Sau phiên tòa, Ji-ung bước đến trước mặt Na Kyung. Tôi vô cùng hối hận. Cô hại tôi thân bại danh liệt, mình đầy thương tích. Chỉ dựa vào việc thu lại đơn kiện là bỏ qua được hết sao? Ji-ung bảo cô đừng nghĩ nhiều, Na Kyung nói. Cô hủy đơn kiện chỉ là vì muốn chứng minh cô mới là mẹ ruột thôi à? Nhưng không phải tôi cũng là mẹ đấy sao? Lúc này, Minho nói, thị lực của Hyunwoo đang dần hồi phục. Jae-wook nghe thấy thì vui mừng ra mặt, Na Kyung cũng rơi xuống giọt nước mắt hối hận.
bố chồng biết được chuyện Na Kyung cản trở việc hiến tủy xương. Mặc dù Jae-wook nói thị lực của Hyun-woo đang có chuyển biến tốt, nhưng bố chồng tuyệt đối không thể tha thứ cho người đã làm tổn thương cháu trai ông. Một phút một giây cũng không muốn cô ta xuất hiện trước mắt ông nữa. Ông đứng dậy và quát, cô hãy biến khỏi cái nhà này đi. Na Kyung biết rằng tất cả mọi chuyện đã không thể quay trở lại như trước được nữa, nhưng Jae-wook bắt đầu nổi lòng thương, nói rằng bản thân biết rõ tình yêu mà Na Kyung dành cho mình những năm qua, cũng khẳng định tình yêu mà cô dành cho Jun Seo. Ngày hôm sau, Na Kyung đưa Jun Seo cùng ra chụp ảnh, cùng làm đồ thủ công, cô muốn lưu lại cho con trai chút kỷ niệm đẹp đẽ. Đêm đến, chờ con trai ngủ say, Na Kyung vuốt ve khuôn mặt của Jun Seo. Con có thể quên mẹ đi, chỉ cần mẹ vẫn nhớ đến con là được rồi. Đến khi Jae-wook chạy đến khách sạn, ngoài con trai đã ngủ say, còn một tờ đơn xin ly hôn. Jun Seo tỉnh dậy bật khóc đòi đi tìm mẹ. Jae-wook ôm thằng bé lên bước vào thang máy. Na Kyung đứng trong góc tường đau lòng tuyệt vọng. Luật sư Yeon nói với Ji-ung, đoàn luật sư đã thu hồi giấy phép của Na Kyung, hơn nữa cũng đã làm thủ tục ly hôn. Có điều ông bố chồng tài phiệt đã chi một khoản tiền cấp dưỡng hậu hĩnh, đời sau của cô ta cũng xem như vô lo vô nghĩ. Na Kyung đến bãi biển, nơi cô ta muốn tự tử 20 năm trước. Tôi biết các người đều muốn từ sau lưng tôi đẩy tôi một cú, để tôi ngã xuống chết luôn đi. Đáng tiếc là có một người đã gọi cô ta lại, thì ra là người mẹ đã bỏ rơi cô ta nhiều năm. Sau một hồi tâm sự, cuối cùng cũng nối lại tình xưa. Cuối cùng họ ở bờ biển mở một tiệm cà phê, nhìn mặt biển năm tháng lặng yên. Hyun-woo mặc dù không chuyển vào biệt thự sống, nhưng vẫn thường xuyên đến thăm ông bà nội. Jae-wook cũng thường xuyên đưa con trai nhỏ đến thăm vợ chồng Ji-ung, để bọn họ được hưởng thụ hạnh phúc gia đình đoàn tụ. Có lẽ cuộc sống chính là như vậy. Tôi biết mọi người vô cùng không ưa chuyện người xấu, không những không phải đền tội, mà còn được sống ung dung tự tại. Nhưng hãy nhìn cuộc sống xung quanh chúng ta mà xem, kết thúc như vậy có lẽ mới là gần với thực tế nhất. Bộ phim đến đây là kết thúc. Nếu thấy hay thì hãy like và đăng ký kênh ủng hộ nhé. Ong Mật xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các bộ phim tiếp theo.